Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Mẹ chồng oan gia của tác giả Nguyễn Thơ. Xin chúc quý vị có thời gian nghe truyện vui vẻ. Đừng quên bình luận và ấn đăng ký để ủng hộ kênh, chia sẻ để nhiều người cùng được thưởng thức những câu chuyện hay quý vị nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức Mẹ chồng oan gia, tác giả Nguyễn Thơ. Bà Lâm ngước đôi mắt mệt mỏi nhìn lên di ảnh của chồng. Vậy là đã 1 năm ông rời khỏi bà và cõi đời này. Hôm nay là giỗ đầu của ông, nhưng bà không làm cỗ hay đi chợ mua đồ thắp hương cho chồng được. Bởi vì lúc này bà đang ngồi trên chiếc xe lăn, đi lại còn khó khăn. Thằng Thái, con trai bà, dậy từ rất sớm, ra ngoài chợ mua cân hoa quả và một đĩa hoa về thắp hương bố. Sau đó anh để thức ăn lên bàn rồi dặn mẹ: "Con thắp hương rồi đấy, mẹ ở nhà ăn uống đi rồi nghỉ nhá, con đi làm đây." Con trai bà trước đây làm bác sĩ giỏi trong bệnh viện tỉnh, vậy mà bây giờ nó phải chịu đi làm thuê cho phòng khám tư, kiếm đồng lương ít ỏi để nuôi sống hai mẹ con. Ngoài 2 cái miệng ăn ra, nó còn phải lo thuốc men cho bà hàng tháng, rồi tiền nhà trọ, tiền điện nước, tiền đủ các thứ tiền nữa. Bà thấy tiếc ngôi nhà rộng rãi với mấy sào vườn ở quê của bà. Bây giờ nó đã thuộc về chủ khác mất rồi. Bà bỗng nhận ra rằng tất cả cũng chỉ vì một chữ ngu mà thôi, không hơn không kém. Bà nhớ lại thời gian mới cách đây chưa đến chục năm, cái thời mà gia đình bà nổi tiếng khá giả nhất nhì cái làng Vòng. Ngày ấy ở vùng quê kinh tế chưa phát triển nên vẫn còn nhiều người nghèo. Phần lớn đời sống của các hộ dân đều phụ thuộc vào đồng ruộng. Chỉ một số ít gia đình có người nhà thoát ly như bộ đội, công nhân hoặc làm các nghề khác là thỉnh thoảng có thêm chút tiền lương phụ cấp ít ỏi. Ấy thế mà hai ông bà đã có nhà ngói 3 gian, cái sân gạch rộng với hàng lan can đắp hoa xi măng rất đẹp. Mấy xào vườn cây ăn quả tốt tùm, nhưng lạ thay, nhà giàu thế nhưng chỉ có mỗi thằng con trai. Rồi không hiểu sao bà không sinh thêm một đứa con nào nữa. Thái là đứa con ngoan và học rất giỏi. Sau khi tốt nghiệp trường đại học y, anh được nhận vào làm trong khoa sản của bệnh viện tỉnh. Cả xã mới có một mình Thái là bác sĩ, nên thứ Bảy Chủ nhật anh về nhà. Người trong vùng đến khám rất đông, chủ yếu là trẻ em và người già. Tuy anh là chuyên khoa sản, nhưng cũng học thêm đa khoa nên những bệnh đơn giản anh vẫn khám và kê thuốc bình thường. Bởi vậy mà anh kiếm được khá nhiều tiền sau mỗi ngày nghỉ cuối tuần. Ông Lâm có lương hưu vì trước đây làm cán bộ xã, còn bà Lâm vẫn làm mấy xào ruộng và chăn nuôi gà lợn. Khi con trai ra trường có công việc ổn định, bà đã nhiều lần giục con lấy vợ, nhưng vì công việc nên Thái cứ khất lần. Một lần trong bữa cơm, bà Lâm giục con trai: "Con xem lấy vợ đi thôi, gần 30 tuổi rồi chứ ít gì. Rồi đến lúc bố mẹ già đi, không bế cháu được nữa đâu." Tuần sau đó, Thái đưa một cô gái xinh xắn, trắng trẻo về nhà giới thiệu: "Đây là Tuyền, làm cùng cơ quan và cũng là bạn gái của con." Ông Lâm tỏ vẻ rất mừng khi thấy con trai đưa bạn gái về giới thiệu. Nhưng lạ thay, bà Lâm lại mặt nặng mày nhẹ. Khi Tuyền cất tiếng chào bà còn không muốn trả lời. Cả bữa cơm bà không nói không rằng, làm ông Lâm và Thái cũng khó hiểu. Rõ ràng mẹ giục con trai lấy vợ, ấy vậy mà khi anh đưa bạn gái về, bà lại có vẻ không vừa lòng. Tuyền là một cô gái xinh đẹp, lại có nghề nghiệp ổn định hẳn hoi, nhưng hình như bà Lâm không thích cô thì phải. Khi Tuyền gắp thức ăn mời mẹ của bạn trai, bà gạt tay đũa của cô ra và nói: "Cô cứ ăn đi, mặc tôi. Đây là nhà tôi, thích ăn gì có tay thì tôi tự gắp." Thái và Tuyền nhìn nhau, anh ra hiệu cho cô nói: "Thôi em cứ ăn đi, mẹ anh không quen người gác gắp hộ nên mới vậy đấy." Bà Lâm ăn vài miếng rồi đặt bát xuống, đứng lên đi vào trong buồng. Tuyền rửa bát đũa ngoài sân giếng, rồi đứng tần ngần dưới gốc nhãn. Thấy người yêu có vẻ buồn buồn, Thái cất tiếng an ủi:
Em cứ bình tĩnh nhé. Các cụ ở quê có nhiều khi khó hiểu lắm. Để anh lựa lời nói chuyện với mẹ. Vừa lúc ấy bà Lâm đứng ở cửa gọi to. Anh Thái đâu rồi? Vào đây tôi nói chuyện. Thái dắt tay Tuyền vào trong nhà. Thấy vậy bà Lâm vừa bước vừa nói. Tôi chỉ có gọi một mình anh thôi. Chuyện trong nhà là không thể nói cho người ngoài nghe được. Thái bảo Tuyền ngồi ghế đợi mình rồi bước vào chỗ mẹ. Ngày ấy ở nông thôn, nhà không làm nhiều phòng như bây giờ. Gian giữa là phòng khách, bên cạnh là giường ngủ của Thái. Trong buồng là nơi chứa đồ và chỗ ngủ của hai ông bà. Thái vừa bước vào, bà Lâm bảo con trai ngồi xuống rồi nói. Mẹ nói rồi, mẹ không đồng ý con lấy vợ thoát ly. Con dâu là phải ở nhà thu vén cho gia đình, chứ không thể ra ngoài rồi thích làm gì thì làm. Nó đi thoát ly cậy làm được 3 cái đồng lương, rồi sau này về lãnh đạo cả nhà. Không để được. Thái mỉm cười rồi nhăn mặt. Mẹ sao thế? Chúng con làm cùng nhau trả tiện thì thôi. Cuộc sống sau này đỡ vất vả, con cái chúng con cũng có điều kiện hơn. Bà Lâm quát lên. Điều kiện gì? Chúng tôi làm ruộng mà vẫn nuôi anh thằng bác sĩ đấy thôi. Bây giờ anh lại còn bày đặt điều kiện với chả không điều kiện. Còn nữa, nó là bác sĩ đã đành, đằng này làm 3 cái việc phụ mổ, thay quần áo với thay chiếu giường bệnh. Mấy đồng lương không bỏ mua rau. Tốt nhất là dẹp. Không nghe tôi thì anh đừng về cái nhà này nữa. Ở bên ngoài Tuyền đã nghe thấy hết. Tại sao mẹ anh lại có suy nghĩ cổ hủ đến như vậy? Người ta mong cho con cái có nghề có nghiệp trả được. Đằng này bà lại không muốn con dâu mình thoát ly. Tuy bằng cấp cao đẳng y, nhưng cô cũng vẫn hơn mấy người ở nhà bốc đất với lội ruộng như bà. Đúng là mụ giả khó ưa. Sau khi Thái và Tuyền đi rồi, ông Lâm mới hỏi bà. Bà buồn cười thật đấy. Tại sao bà lại có suy nghĩ ngắn đến như vậy? Nó yêu ai lấy ai là do nó. Thời nào rồi mà bố mẹ còn ép duyên con cái. Đã thế lại còn cấm con không được lấy vợ thoát ly. Cả cái làng này chắc chỉ bà là một. Nghe chồng nói vậy, bà Lâm tức quá gắt lên. Đàn ông nhà các ông thì để ý gì đến chuyện thu vén gia đình? Bao nhiêu năm ông công tác xã hội, ai là người lo toan cho cái gia đình này? Nếu tôi cũng đi vác tù và hàng tổng như ông, thì cái nhà này có được như hôm nay không? Bây giờ có thằng con trai, cho nó lấy vợ bác sĩ rồi ăn trắng mặc trơn, về nhà lười thối ra. Nhặt rau thì sợ bẩn tay, nhà thì không muốn quét. Ngày mùa liệu nó có chịu lội ruộng giúp tôi cấy gặt hay không? Hay là cậy làm bác sĩ rồi nó nhìn đâu cũng thấy vi trùng, rồi chê bai đồ thứ không chịu được. Còn nữa, nó làm ra tiền rồi sẽ khinh cả nhà mình. Tốt nhất là lấy cái đứa hiền lành chịu khó ở quê, nghèo tí cũng được, nó còn biết sợ mình. Ông Lâm lắc đầu. Bà là người từ trước tới nay rất coi trọng đồng tiền, nhưng lại không muốn lấy đứa con dâu làm ra tiền, chỉ vì lý do là sợ nó sẽ không nghe lời và khinh rẻ nhà chồng. Tính của bà thì ông không lạ gì. Lúc nào bà cũng cho mình là người giỏi giang, thích lãnh đạo người khác. Cho nên bà sợ người có ăn có học như Tuyền, cô ta sẽ không bao giờ chịu nghe lời mà sẵn sàng cãi lại bà. Nếu như vậy thì lúc ấy nó là mẹ dâu chứ không phải là con dâu trong nhà này nữa. Tối thứ Bảy không thấy Thái về, bà Lâm đi ra đi vào ngóng con, miệng lẩm bẩm. Thằng này, nó ăn phải bùa phải bả con kia hay sao mà giờ không bác mặt về. Nó dám bỏ bố mẹ để cố tình theo con kia chắc. Lần này về nó sẽ chết với tôi. Cả đêm hôm ấy bà Lâm trằn trọc không ngủ. Sáng sớm hôm sau bà đang quét sân thì thấy Thái về. Khuôn mặt anh hốc hác hẳn đi. Trong lòng bà mừng rỡ, nhưng vẻ mặt như làm ngơ không nói gì. Thái xuống xe rồi cất tiếng. Con chào mẹ. Lúc này bà Lâm mới ngẩng mặt lên nhìn con trai. Tôi tưởng anh ở luôn trên ấy rồi chứ. Tuần trước con chả nói với bố mẹ, đêm thứ Bảy con trực rồi còn gì. Thái dắt chiếc xe cúp 50 dừng ở góc sân. Sau đó mệt mỏi bước vào giường nằm. Bà Lâm vội đi vào bên con trai hỏi. Thế nào rồi con, đã dứt khoát với con bé ấy chưa? Ở làng Xiêm có mấy đứa con gái vừa đẹp vừa ngoan. Tối nay con sang bên đó xem thế nào nhé. Thái thở dài. Mẹ anh đã quyết thì không thể nào thay đổi được. Anh không muốn vì chuyện vợ con mà anh buồn rồi sinh bệnh. Nhưng anh cũng không muốn chuyện 100 năm của anh lại phải theo ý của mẹ. Anh nói. Mẹ cứ để con từ từ có được không? Chuyện lấy vợ là hạnh phúc của cả đời. Có phải thích là được đâu.
Bà Lâm nghiêm nét mặt nói: Ngày xưa tôi với bố anh có yêu đâu. Từ lúc quen tới ngày cưới có 20 ngày. Vậy mà bây giờ cả xóm đã ai bằng. Anh cứ nghe mẹ anh lần này đi. Mẹ mà đã ngắm thì không sai đâu. Thế rồi qua mấy tháng trời đấu tranh tư tưởng, Thái vẫn nghe theo lời mẹ mà đồng ý cưới vợ. Nhưng cô dâu không phải là Tuyền, mà là cô gái tên Phương ở làng Xiêm, không có nghề nghiệp, và anh cũng chỉ gặp cô đâu có vài lần. Khi nghe Thái nói chia tay để lấy vợ, Tuyền không hề khóc lóc mà nói: Bố mẹ anh đúng là lạc hậu kém hiểu biết. Người ta mong tìm được con dâu có nghề nghiệp còn khó, đằng này lại ngăn cấm con trai bắt về lấy vợ quê. Anh không đồng ý, ông bà ấy chả ép được anh. Thái đau lòng nói: Anh không thể cãi lời mẹ được. Ông bà chỉ có mình anh là con, nên anh không thể bỏ gia đình. Và từ trước tới giờ mẹ anh đã quyết là không thể thay đổi. Mặt Tuyền đanh lại. Cô nghĩ: Vậy thì anh cứ về nhà mà cưới con vợ nhà quê đi. Trước sau rồi anh cũng chán mà quay về với em thôi. Trong gian phòng trọ chật hẹp của Tuyền, Thái ngồi thằn mặt ra buồn rười rượi. Đôi mắt sau cặp kính cận dày cộp hình như đang ngân ngấn nước. Nhưng Tuyền lại giáo hoành như không. Cô lôi chai rượu màu mở nút và nói: Nào, chúng mình uống một ly rồi chia tay. Em chúc anh hạnh phúc nhé. Thái đưa mắt nhìn Tuyền mà đau lòng đến thế. Cô vui vẻ rót rượu ra 2 cái ly, rồi đưa lên miệng uống một hơi. Cô vừa cầm vào chai rượu định rót tiếp thì Thái ngăn lại: Em là phụ nữ, uống rượu nhiều sẽ không tốt đâu. Nói rồi Thái bắt đầu đưa ly rượu lên miệng uống cạn. Tại sao hôm nay cái vị của rượu nó lại đắng đến thế? Rồi cứ như vậy anh uống hết cạn ly này tới ly khác. Chưa bao giờ anh lại uống nhiều rượu mạnh đến như hôm nay. Đầu anh bắt đầu hơi choáng váng thì bất ngờ Tuyền khóc nức nở: Anh Thái, anh nỡ bỏ em để đi lấy vợ sao? Như không còn lý trí, anh bước lảo đảo đến bên Tuyền. Bỗng cô ôm chầm lấy anh rồi nói: Cả đời này em chỉ yêu có một mình anh thôi. Tuyền đưa tay bỏ cặp kính cận của anh xuống bàn, sau đó dìu anh tới gần chiếc giường nhỏ. Khi anh đã ngồi xuống, cô đưa tay vuốt tóc anh, cố tình áp khuôn ngực căng tròn vào mặt anh. Bỗng dưng Thái như thấy dạo dực khắp người. Anh ôm chặt lấy người yêu, rồi từ từ kéo cô ngồi xuống lòng mình. Anh nhẹ nhàng đặt lên môi cô nụ hôn nóng bỏng. Chỉ chờ có thế, Tuyền nhanh chóng tự tay cởi bỏ hết quần áo đang mặc trên người. Thế là dù có chín chắn đến đâu, không người đàn ông nào có thể vượt qua được cái bẫy tình mà đối phương đã cố tình sắp đặt. Hai người quấn lấy nhau như 2 con rắn trong phòng trọ của Tuyền. Để tới khi sáng dậy, Thái cảm thấy mệt mỏi, đau ê ẩm khắp người mà không nhớ ra chuyện gì. Chỉ khi nhìn xuống, người mình đang như con nhộng mới giật mình hoảng hốt. Tuyền, chuyện gì thế này hả em? Tuyền mỉm cười. Thân hình uyển chuyển trong bộ váy ngủ mỏng hững hờ gợi cảm bước tới bên Thái. Cô dùng ngón tay thon trắng mịn của mình miết một đường dài lên bộ ngực rắn chắc của anh rồi nói: Anh yên tâm về quê cưới vợ, em sẽ không bắt đền anh đâu. Thái đã dần nhớ ra mọi chuyện. Anh vỗ tay lên trán mình rồi nhăn nhó lắc đầu. Xảy ra chuyện lớn rồi. Anh xin lỗi vì tối qua uống nhiều quá nên mất kiểm soát. Không sao, đã bảo là em không bắt anh phải chịu trách nhiệm với em mà. Nhưng với một điều kiện là anh vẫn phải để cho em được yêu anh. Thế thôi. Lúc này Thái không biết nói sao. Nếu rời bỏ Tuyền trong lúc này thì anh không phải là đàn ông. Nhưng nếu không về cưới Phương thì không yên được với mẹ anh. Nhìn Thái đau khổ vì biết mình có lỗi, nhưng Tuyền hiểu rằng không dễ gì bà Lâm cho anh cưới cô. Tuyền nũng nịu nói: Anh cứ về quê cưới vợ đi, em đến trước cô ta. Nhưng em chịu nhận là kẻ thứ ba kia mà. Chỉ cần được ở cạnh bên anh là em hạnh phúc rồi. Lúc này đầu óc Thái như tơ vò. Tuyền cười mà anh lại muốn khóc quá. Tuyền ơi, anh ngàn lần xin lỗi em. Vậy là đám cưới của Thái và Phương đang đến gần. Cô dâu thì hồi hộp chờ đợi, nhưng chú rể buồn bã như mình vừa mất đi thứ gì đó quan trọng trong cuộc đời.
Đêm tháng 5 mà sao nó dài dằng dặc đối với Phương. Cô nằm trằn trọc mãi rồi đưa mắt nhìn qua song cửa sổ. Ánh trăng chênh chếch dọi qua tàu dừa xuyên vào chỗ cô nằm. Lúc này trong lòng Phương trào dâng một cảm xúc khó tả. Chỉ còn đêm nay mình ở lại ngôi nhà này với bố mẹ nữa thôi. Từ ngày mai cô phải tới nhà khác và bắt đầu cuộc sống mới. Đó là ngày cô bước theo chồng, kết thúc đợi con gái ở nhà ăn bám bố mẹ. Người ta hay chọn cưới nhau vào mùa thu cho mát mẻ, nhưng Thái và Phương đâu có được chọn lựa. Đám cưới của họ là do người lớn sắp đặt, và chủ yếu là ý của bà Lâm. Thấy con trai đồng ý lấy vợ và bên nhà gái cũng chấp nhận lời đề nghị yêu cầu của bên nhà trai, nên bà phải cưới liền tay như lời các cụ vẫn nói. Tháng 5 bầu trời trong vắt, nắng vàng trải đều trên cánh đồng lúa đang đứng cái làm đồng. Cũng có thửa ruộng lúa ngắn ngày đang thấp thò chỗ. Phương đội nón trắng ngồi sau xe của Thái, theo đoàn dẫn dâu về nhà chồng. Hai nhà cách nhau có 5 cây số, nhà Phương lại ở ngay mặt đường cái, nên hết nửa đường là lại đi xuyên qua làng bằng đường liên thôn. Gió đông nam thổi mát rượi, sóng lúa dập dờn như muốn chúc mừng hạnh phúc cho hai người. Ngày ấy đám cưới đơn giản lắm. Hai họ chỉ ngồi dự tổ chức bằng nước chè xanh và thuốc lá sông cầu. Đám nào lịch sự thì có thuốc bông sen và du lịch. Cô dâu sẽ ngồi giữa đám bạn của mình, còn xấu hổ không dám bỏ nón ra ngoài. Tới khi người nhà về hết, cô dâu với đôi mắt đỏ hoe đi dọn dẹp cùng với người bên nhà chồng. Vì là con gái lớn trong nhà nên Phương đã giỏi giang mọi việc. Bà Lâm nhìn cô con dâu có vẻ hài lòng. Tới bữa tối mọi người đang ngồi vào mâm, bà ra chỗ Phương rồi gọi: "Vào ăn cơm đã con, mọi người đang đợi đấy. Để đó, lát nữa sẽ dọn tiếp." Buổi tối sau khi cả nhà đã ăn cơm xong, Phương lại cắm cúi rửa mấy mâm bát đĩa và quét dọn đằng trước đằng sau. Từ lúc đặt chân về nhà chồng, cô chưa nghỉ tay một lúc nào và cũng chưa nhìn thấy chồng mình đang ở đâu. Trước ngày tổ chức, bà Lâm mua một chiếc giường cưới kê ở trong buồng, còn hai ông bà chuyển ra ngủ ở gian ngoài. Sau khi đã xong mọi việc, Phương rón rén bước vào phòng cưới. Cô giật mình thấy Thái nằm vắt ngang giường, hai chân buông thõng xuống dưới, người nồng nặc toàn mùi rượu. Phương khẽ gọi: "Anh Thái ơi, anh nằm hẳn lên giường ngủ đi, ai lại nằm như thế này đau người lắm đấy." Thái vẫn không trả lời. Phương rón rén lấy hai tay nhấc hai chân của chồng định đặt lên giường. Bất ngờ Thái hé mở mắt rồi nói giọng nhè nhè của men rượu: Anh yêu em, nhưng mà anh không thể bỏ bố mẹ được, vì nhà chỉ có anh là con duy nhất thôi." Nói rồi Thái lật người vào trong. Cả thân hình anh nằm vắt chéo cái giường, không còn chỗ nào để người khác nằm vừa. Phương hơi ngỡ ngàng về câu nói của Thái vừa nãy, nhưng đêm đã khuya, cũng không kịp suy nghĩ mà lấy vội bộ quần áo trong túi để đi tắm. Lúc này cả nhà đã ngủ yên. Phương ngồi ở cuối giường đưa mắt nhìn ra ngoài cửa sổ. Tiếng gió xào xạc, tiếng dế kêu trong đêm tối nghe rõ mồn một. Cô bỗng nhớ nhà, nhớ anh em, rồi hai hàng nước mắt cứ thế chảy xuống dòng dòng. Đêm tân hôn của cô sao mà nó buồn đến thế. Cô đồng ý lấy chồng khi chưa kịp hiểu tính cách của chồng mình như thế nào. Chỉ biết rằng cả nhà cùng mừng cho cô, vì con cháu họ lấy được chồng bác sĩ, gia đình khá giả, và Thái là con một. Biết bao nhiêu người mơ ước mà có được lựa chọn đâu. Cả cái làng này có đúng 2 cái xe máy. Đó là nhà ông Sinh ở đầu làng làm nghề nấu rượu, và người nữa là chồng cô. Ai cũng nói rằng số cô may mắn. Trước mắt nhìn vào đã thấy gia cảnh sung sướng rồi. Sau này có sinh con đẻ cái thì yên tâm, vì có chồng làm bác sĩ ở bệnh viện tỉnh hẳn hoi. Vừa biết chữa bệnh vừa làm ra tiền, không phải lo ăn từng bữa như mọi nhà. Lúc này hình như đã quá nửa đêm. Phương rón rén nằm xuống giường, nhưng cô không duỗi thẳng được chân vì cái góc giường quá hẹp. Rồi cô cũng thiếp đi vì mệt. Sáng hôm sau cô thức dậy thì không thấy Thái bên cạnh. Anh đã dậy trước cô và ra khỏi giường từ lúc cô còn đang ngủ.
Phương sợ sệt bước vội ra ngoài, thấy chồng đang dắt xe ra cổng. Tiếng bà Lâm hỏi to: Sao bảo được nghỉ 3 ngày mà hôm nay đã đi rồi? Phương giật mình. Vừa mới cưới hôm qua, cả đêm anh say rượu, nằm ngủ như chết, còn chưa kịp nói chuyện với nhau câu nào. Vậy mà anh định bỏ đi rồi không thèm chào vợ một câu hay sao? Phương rơm rớm nước mắt. Đúng lúc ấy Thái cất tiếng: Trên bệnh viện có ca đẻ khó nên con phải đi gấp. Bà Lâm bực mình sẵn giọng: Cái bệnh viện to thế mà không có ai đỡ đẻ à? Đi mau đi rồi về nhà với vợ. Phương nghe mẹ chồng nói thế thì bật cười, nhưng nụ cười ấy vụt tắt ngấm khi bà Lâm quay lại hỏi cô: Đàn bà không biết giữ chồng ở nhà, đúng là loại đần độn. Nó nói được nghỉ 3 ngày, thế mà sáng sớm hôm qua đúng ngày cưới nó mới về. Lẽ ra ngày kia mới phải đi làm cơ mà. Phương đứng ngây người. Nào cô có biết chuyện gì đâu cơ chứ. Từ lúc đặt chân đến nhà chồng, cô còn chưa nghe thấy Thái nói về mình dù chỉ một lời. Đêm tân hôn anh còn ngủ say như chết vì uống nhiều rượu. Rồi anh ra khỏi giường từ lúc cô chưa thức giấc. Vậy cô muốn giữ chồng kiểu gì đây? Phương định quay vào buồng thì nghe mẹ chồng nói to: Đi vào bếp đun nóng nồi nước gạo, rồi hòa cám đổ cho lợn ăn. Sau đó quét nhà quét sân, rồi vào dọn chuồng trâu đi. Con dâu là phải dậy sớm, lợn gà quét dọn, chứ không ai ngủ đến mặt trời xiên vào giữa nhà như thế kia. Phương khẽ đáp một tiếng vâng, rồi vội chạy xuống bếp. Ngày thứ hai đi lấy chồng, cô chưa biết cách sinh hoạt của nhà chồng như thế nào, còn không biết bắt đầu làm từ đâu. Đang lúng túng trong bếp với nồi nước gạo đã được đun nóng, bà Lâm đứng ngoài nói: Vậy một nửa cám trong nồi ra cái thùng, đổ nước gạo vào bóp cho kỹ, sau đó xách ra chuồng lợn cho nó ăn. Ở nhà cô không nuôi lợn à? Phương thật thà đáp: Dạ, nhà con có ạ. Cho lợn ăn xong, Phương dắt trâu ra buộc ngoài bụi tre, rồi cầm xẻng và cái rễ tre vào chuồng để dọn. Khi cô chưa kịp rửa chân tay thì mẹ chồng tay đã xách cái khao tre, tay chống cuốc đứng chờ ngoài sân. Thế là Phương vội chạy theo bà ra đồng tát nước lúa. Cánh đồng lúa mênh mông đang chuẩn bị trổ bông. Càng gần trưa trời càng nắng. Lúc này Phương cảm thấy cái gậu nước sao mà nó nặng đến thế. Cả ngày hôm qua lo lắng ăn uống chẳng ra gì, đêm bị mất ngủ, sáng nay lại nhịn đói, nên cô như sắp lả đi. Cây gậu nước bị vập vào bờ liên tục. Bà Lâm thấy vậy vung tay càng mạnh hơn. Bất ngờ cái gầu mất đà không vụt được xuống nước. Bà kéo thật mạnh một cái, cả người Phương lao xuống mương cây ồm. Cô hoảng sợ vẫy vùng rồi lồm cồm bò lên bờ. Chiếc khao tre bị người cô đè vào bẹp rúm gió. Vì lúc đó ở ngoài đồng có đông người nên bà Lâm hậm hực không nói gì. Về đến nhà bà nghiến răng nói: Cây gầu mới mua để gác bếp chưa kịp vàng, đúng là quần phá hoại. Buổi tối hôm ấy, sau khi Phương đã dọn dẹp xong, cô đang định quay vào buồng thì mẹ chồng gọi: Con ngồi xuống đây mẹ bảo. Phương quay ra ngoài tỏ vẻ sợ sệt. Bà Lâm chỉ xuống ghế rồi nói: Con ngồi đi, lúc sáng vì bực thằng Thái nên mẹ có hơi quá lời với con. Cho mẹ xin lỗi nhé. Phương bất ngờ xúc động. Cô chưa kịp phản ứng gì thì bà Lâm nói tiếp: Lúc nào con về bên nhà, hỏi ông bà xin suất ruộng của con, rồi tới mùa gặt mang thóc về mẹ phơi cho. Rồi tiện thể hỏi luôn ông bà cắt cho đám đất, ít nữa hai đứa mở phòng khám mà kiếm tiền. Nhà mình tận trong xóm thế này, người ta còn vào khám đông nghịt. Đám vườn của bên ấy ở mặt đường mở quán tiện lắm, cứ gọi là hái ra tiền. Phương lúng túng: Dạ, bố mẹ con không có ý định về việc chia đất đâu ạ. Thế mẹ mới nói là con phải hỏi ông bà. Nhà ông bà không có con trai nên càng dễ. Chắc chắn sau này sẽ chia cho 4 cô con gái, chứ cho ai. Bố mẹ Phương sinh được 4 cô con gái. Phương là lớn nhất trong nhà. Kinh tế của gia đình Phương cũng không khá giả, mà chỉ tùng tiệm đồ ăn. 6 người trong 3 gian nhà ngói xây luồn giáp ranh, thấp bé, nằm giữa khu vườn rộng, ngay mặt đường to. Ngày ấy chưa có ai ý định chia đất cát bao giờ. Vậy mà bà Lâm đã nghĩ mà xúi con dâu về xin đám đất của bố mẹ đẻ để sau này mở quán rồi. Thấy con dâu vẫn im lặng, bà nói tiếp: Thôi chuyện đất vườn để tính sau, nhưng ruộng nương là cứ phải nói luôn.
Xuất ruộng của con vụ gặt tới đây là phải đem thóc về, chứ không thì con ăn bằng gì? Lẽ ra sau hôm ngày cưới là ông bà phải cho luôn bao gạo đem về đây cơ đấy. Nhưng thôi, cứ mỗi năm 2 vụ, con mang đủ số thóc hơn xào ruộng của con về cũng được. Phương khẽ vâng, rồi cả tuần lo lắng trong lòng. Ban ngày làm hết việc đồng đến việc nhà, tối khuya mới được lên giường ngả lưng, lòng thấp thỏm, nghĩ về người chồng mà cô chưa một lần được cầm tay. Chiều thứ Bảy cô hồi hộp mong Thái về còn hơn cả mong mẹ về chợ. Nhưng hôm ấy anh đã không về. Có mấy người mang con nhỏ đến chờ bác sĩ Thái về khám bệnh. Nhưng ngồi chờ mãi, đến muộn họ đành phải ra về trong thất vọng lo lắng. Ở trong buồng lúc này, lòng dạ của Phương còn lo lắng gấp bội phần. Tại sao trước đây tối thứ Bảy nào anh cũng về, vậy mà sau khi cưới vợ anh lại không về nhà? Nước mắt tủi thân bắt đầu rơi xuống. Nhà có máy bàn, nhưng cả tuần qua anh không gọi dù chỉ một lần. Sáng Chủ nhật, Phương đang lúi húi quét dọn thì nghe tiếng xe máy đi vào sân. Cô giật mình ngẩng lên thì thấy Thái đang dựng xe rồi bước vào trong nhà. Khuôn mặt anh tỉnh bơ, coi như không có cô trên đời. Cả ngày hôm ấy anh bận túi bụi vì có rất đông bệnh nhân đến khám và mua thuốc. Thậm chí đến trưa anh còn không kịp ngả lưng dù chỉ vài phút. Tối đến khi còn hai người trong buồng, Thái đếm tiền rồi đưa cho Phương. Anh nói: "Em cầm chỗ tiền này, thỉnh thoảng cần đến lấy ra mà tiêu. Hôm nào về bên nhà mua quà biếu bố mẹ giúp anh. Nói với bố mẹ hộ anh là anh rất bận nên không sang nhà được. Em biết đấy, cả ngày hôm nay anh có hở ra được chút nào đâu." Phương xúc động lắm. Vậy là anh ấy bận chứ không phải là không quan tâm đến mình. Cô rụt rè đưa tay nhận số tiền chồng đưa rồi đáp lý nhí: "Dạ vâng, em cảm ơn anh." Lúc này Thái mới đưa mắt ngắm khuôn mặt vợ mình. Trước đây anh không hề để ý, nhưng hôm nay nhìn cô ấy như gầy và đen đi thì phải. Cả tuần qua anh không nhớ gì là ở nhà mình còn có cô vợ đang chờ. Cho đến lúc này anh mới nghĩ mình vô tâm quá, nên chắc cô ấy sẽ rất buồn. Bất ngờ anh đưa tay ôm Phương vào lòng rồi nói: "Anh xin lỗi vì bận quá nên quên mất không gọi điện về cho em." Hai hàng nước mắt của Phương liên tục rơi xuống không ngớt. Cô run run đưa tay ôm ngang người của Thái. Cưới nhau hơn một tuần rồi, vậy mà hôm nay cô mới được chạm vào người anh. Thấy vợ khóc, Thái khẽ đưa tay vuốt mái tóc đen mượt của Phương rồi nói: "Nín đi em, anh xin lỗi rồi mà." Phương hạnh phúc dụi mặt mình vào bộ ngực rắn chắc của Thái. Lần đầu tiên cô chạm vào cơ thể của một người đàn ông, cũng là lần đầu tiên cô được người khác an ủi vỗ về. Đó là người chồng mới cưới của cô. Từ nhỏ tới lớn, cô rất vất vả vì là chị cả trong nhà. Mẹ cô sinh được 4 người con, tất cả đều là gái. Bố cô nhiều khi nghe dân làng mỉa mai chế giễu rằng không có con trai mà đi uống rượu rồi về chửi bới đánh đập mẹ. Những lúc ấy cô thương mẹ lắm, chỉ biết cố gắng làm mọi việc để giúp mẹ mà thôi. Thái cúi xuống hôn lên đôi mắt đẫm nước của vợ. Bàn tay của anh càng siết chặt cô vào lòng mình. Anh không hề yêu quý cô gái này, nhưng vì động chạm gần gũi nên cái bản năng của đàn ông trong người anh nó trỗi dậy. Và anh nghĩ rằng mình phải thực hiện nghĩa vụ làm chồng, chứ không thể làm ngơ mãi được. Vì vậy anh cúi xuống, đặt nụ hôn nóng bỏng lên môi của Phương. Bỗng dưng người Phương mềm nhũn ra. Nụ hôn đầu đời thật ngọt ngào và hạnh phúc. Cô tự hứa với lòng mình suốt đời này sẽ yêu thương và giữ gìn gia đình nhỏ của cô. Dù có thế nào cũng sẽ cố gắng làm một người vợ thật tốt. Vậy là sau hơn một tuần làm lễ cưới, hai người họ có một đêm tân hôn là đúng nghĩa. Phương mạnh bạo vòng tay ôm lấy chồng và thủ thỉ: "Anh có biết là những ngày qua em rất nhớ anh không? Em chỉ mong nhanh về đến tối thứ Bảy để anh về với em. Ở trên thành phố có rất nhiều những cô gái đẹp phải không anh?" Bỗng Thái giật mình quay sang nhìn vợ. Lát sau anh mỉm cười ôm vợ vào lòng rồi nói: "Anh là bác sĩ nên công việc bận lắm, không có thời gian để đi ngắm con gái đâu." Ngày biết Phương có tin vui, cả hai gia đình cùng mừng lắm. Nhiều lần ông Lâm giục con trai đưa vợ đi khám thai.
Bà Lâm đều gạt đi. Bà nói: Ôi giời, không cần phải khám xét gì cho tốn tiền. Tôi đi xem bói rồi. Tuổi của hai đứa nó kiểu gì cũng đẻ được con trai đầu lòng. Có thế tôi mới chọn nó, chứ thiên hạ thiếu gì con gái. Thời tiết tháng 2 trời vẫn còn lạnh. Phương sắn quần đến đầu gối lội ruộng làm cỏ ngoài đồng. Cái bụng bầu đã đến tháng đẻ nên cô cúi người xuống có vẻ khó khăn. Không hiểu sao hôm nay cô cứ thấy tức bụng dưới, chốc chốc lại buồn đi tiểu. Bỗng dưng có một dòng nước ấm cứ thế chảy ướt hết cả quần. Cô vội gọi mẹ chồng: Mẹ ơi, con bị sao thế này? Bà Lâm thấy vậy liền nói: Ôi giời, vợ ối rồi đấy, vậy là sắp đẻ rồi. Về nhà rồi ra trạm xá thôi. Lúc Phương chờ dạ thì đúng vào ngày thường Thái không có ở nhà. Hai ông bà đưa con dâu ra trạm xá. Sau đó ông quay về lấy điện thoại bàn gọi cho con trai. Đầu dây bên kia có tiếng người con gái trong trẻo cất lên: Alo, ai đấy ạ? Cho tôi gặp bác sĩ Thái. Dạ, bác là ai? Bác sĩ Thái đang bận ạ. Tôi là bố của nó. Phiền cô nói với nó hộ tôi là vợ nó đang chở dạ sắp sinh ở nhà nhá. Không thấy tiếng trả lời, ông nói tiếp: Cô ơi, nhớ báo cho thằng Thái giúp tôi nhá. Nhưng ở đầu dây bên kia đã cúp máy từ khi nào. Ông vội vàng ra lấy xe đạp để sang báo tin cho bố mẹ của Phương. Vừa nghe nói con gái đang ở trạm xá chở sinh, bà Ngát vội lấy chiếc nón đội đầu, rồi đạp xe một mạch ra ngoài cổng. Vậy là bà sắp có cháu ngoại rồi. Vừa bước vào tới cửa phòng, nghe tiếng khóc oe oe của đứa trẻ mới sinh. Bà mừng quá chạy vào trong, nhưng đó là con của người khác. Con gái bà vẫn đang nhăn nhó ôm bụng bên này, nước mắt giàn giụa vì đau. Bà đến bên cạnh xoa bụng con gái, từng cơn đau mau thúc cài xuống dưới liên tục, làm cho Phương đau như muốn ngất đi. Nãy giờ cô không dám kêu dù chỉ một tiếng khẽ, nhưng bây giờ có mẹ bên cạnh, cô bỗng bật lên tiếng khóc: Mẹ ơi, con đau quá, đau quá. Ai đã từng trải qua rồi mới hiểu đau đẻ nó kinh khủng như thế nào. Những lúc như thế này, người phụ nữ rất cần có chồng bên cạnh, nhưng Thái đang phải làm việc trên bệnh viện. Biết đâu lúc này anh cũng đang phải đỡ đẻ cho các sản phụ khác cũng nên. Phương đau vật vã cho đến chiều tối. Qua khám mấy lần, bà đỡ nói Phương vỡ ối từ sáng, nhưng lại mở chậm, không cẩn thận em bé sẽ bị ngạt, nên gia đình cần cho Phương lên bệnh viện. Trên đó có máy móc khám thuận tiện, có vấn đề gì các bác sĩ sẽ tư vấn giải quyết nhanh và dễ dàng. Lúc này trời đã gần tối, tình hình gấp lắm rồi nên mọi người cuống quýt rồi rối tinh rối mù. Thời đó đưa bà bầu đi viện thì chỉ có bằng võng và xe đạp. Nếu vậy Phương mà đẻ ngang đường thì biết làm sao. Bà Lâm đánh liều tới nhà ông Nhất nấu rượu ở đầu làng, vì ông ấy có xe máy nên muốn nhờ chở con dâu lên viện. Ai dè vừa cất lời, bà bị lão Nhất cười khẩy rồi nói: Hôm nay bà còn đến đây để nói lời nhờ vả tôi cơ à? Còn nhớ cái ngày tôi nghèo không có tiền, có lần tôi ốm sốt mấy ngày liền, bà ấy nhà tôi đến xin bà viên thuốc cảm. Bà bảo nhà còn mấy viên để dành phòng lúc ốm đau không cho được. Trong khi đó con trai bà mang về cả một hòm thuốc để ở nhà. Chắc là bà chưa quên đâu nhỉ? Bà Lâm không muốn nghe hết câu nói của ông, đành quay ngoắt về tìm cái võng dù. Ông Lâm lấy cây tre xỏ hai cái tai võng rồi buộc chặt lại, lấy dây thừng buộc một đầu vào đuôi xe của mình, một đầu vào ghi đông xe của bà Ngát. Sau đó hai người chở Phương lên bệnh viện huyện. Bà Lâm nói phải ở trong nhà, nếu không trộm nó vào bắt sạch lợn gà thì mất bao nhiêu tiền. Thế là hai ông bà gò lưng đạp xe trên đường khi trời đã tối hẳn. Phương nằm trên võng cố nghiến răng để miệng không phát ra tiếng kêu đau. Hai người ướt đẫm mồ hôi và phải há miệng ra để thở. Cố gắng lắm nhưng cũng phải gần một tiếng sau họ mới lên tới bệnh viện huyện. Đạp xe một mình trong đêm tối đã khó khăn rồi, đằng này hai người nhung nhằng bởi trước võng có người nằm, nên mấy lần họ phải xuống xe dong bộ để qua khúc cua. Phương được đưa ngay vào phòng sinh để khám. Bác sĩ phải truyền nước và tiêm cho cô chứ không kịp đưa ra siêu âm và làm mấy thủ tục khác. Lúc này bà Ngát mới nhớ ra cái làn đựng quần áo và tã lót vẫn để ở sau xe của bà Lâm ở nhà. Vậy là ông Lâm lại tức tốc quay về. Khi ông mang đồ lên tới bệnh viện cũng là lúc
Tiếng khóc của đứa trẻ mới chào đời cất lên ở trong phòng sinh. Là một bé gái, chúc mừng gia đình. Tiếng của bác sĩ cất lên. Bà Ngát mừng quá, đi vội vào chỗ con và cháu. Sau khi con dâu mẹ tròn con vuông, ông Lâm lại lóc cóc đạp xe về nhà. Vì ông có ở lại cũng không giải quyết được gì. Bà Ngát ở lại với con gái và cháu ngoại. Vậy là đã qua lúc lo lắng khó khăn nhất rồi. Bây giờ chỉ cần ổn định sức khỏe cho Phương để cô nuôi con thật tốt thôi. Ông về tới nhà thì đêm đã muộn lắm rồi. Xóm làng im phăng phắc đang chìm trong giấc ngủ say. Ông gọi mấy câu bà mới ra mở cửa, nói giọng ngái ngủ. Sao ông không ở trên đấy đi, mai hẵng về. Đi đường đêm hôm, nó cướp mất xe thì làm thế nào? Dường như quá mệt, ông lặng lặng đi vào giường nằm xuống. Bà hỏi ông. Thế nó đẻ chưa? Rồi, cháu gái nặng 3 cân 2. Bỗng bà giật thót mình như bị điện giật. Bà nói to giọng gấp gáp. Cái gì? Sao lại là con gái được? Rõ ràng thầy bói nói vợ chồng nó sẽ đẻ con trai đầu lòng cơ mà. Ông hơi bất ngờ trước thái độ của bà. Rồi ông nói giọng mệt mỏi. Các cụ vẫn nói ruộng sâu trâu nái không bằng đẻ con gái đầu lòng. Mà lạ thật đấy, không hỏi xem con với cháu thế nào, chỉ quan tâm chuyện không đâu. Chuyện lớn rồi chứ ông bảo không đâu là thế nào? Gái đầu lòng cái gì? Dứt khoát có điều vô lý ở đây mà cả cái nhà này không biết. Từ trước tới nay thầy không bao giờ nói sai. Bà nói thét thúa lên với ông. Giữa đêm thanh vắng, tiếng của bà như vang ra khắp cả cuối làng. Ông bực mình ngồi dậy gắt lên. Bà không hỏi xem mẹ con nó thế nào, con cháu nó có khỏe không, mà chỉ quan tâm một việc đó thôi à? Thằng con thì biết vợ đau đẻ cũng không thèm xin về. Lão già này đi lại đạp xe nhiều muốn rời cả đầu gối ra rồi. Mai bà lên đó thay cho bà thông gia để bà ấy còn về. Thế mẹ đẻ nó làm gì mà tôi phải lên thay? Hôm nào nó về tôi phải hỏi cho ra nhẽ. Rõ ràng thầy bói nói là sẽ đẻ con trai đầu lòng cơ mà. Bà ngồi vào ghế với nét mặt hầm hầm. Nghĩ sao bà đứng dậy đến bên cái điện thoại bàn rồi bấm số. Thấy vậy ông Lâm nói nhỏ. Quá nửa đêm rồi, bà còn gọi cho ai? Bà đi ngủ đi, mai còn lo việc khác. Nhưng ông chưa dứt lời thì đã nghe bà nói rõ to. Vợ anh sinh con gái rồi. Vậy à, từ lúc nào? Sao bố mẹ không gọi cho con? Thế nhà con và cháu có khỏe không ạ? Nghe tới đây bà hiểu được rằng cô gái nghe máy đã không nói cho Thái biết là bố anh đã gọi đến. Nhưng bà không quan tâm đến điều đó. Cái bà đang cần nói là chuyện khác kia. Anh lựa mà về xem lại cái cô vợ của anh đi. Hỏi xem trước đây lấy anh, nó có yêu thằng nào không? Thái bật cười ngạc nhiên vì câu nói của mẹ, nhưng lại thắc mắc không hiểu có chuyện gì. Anh chưa kịp hỏi lại thì bà Lâm nói tiếp. Thôi muộn rồi, tôi đi ngủ đây. Anh xem mà về giải quyết với vợ anh. Tôi không làm được đâu. Nói rồi bà tắt máy luôn. Hôm sau bà dậy rất sớm, cho lợn gà ăn xong, dắt vội xe ra ngoài cổng. Ông Lâm vì mệt nên nằm mãi mới cất được mình dậy. Thấy cả xe và người không có nhà, ông nghĩ bà lên viện chỗ con và cháu rồi. Gần trưa thì ông đang lúi húi nấu cơm thì có chuông điện thoại. Ông vừa bấm nghe thì có tiếng của bà thông gia. Ông ơi, chiều nay ông bà lên đón mẹ con cháu về ạ. Thì ra Phương đưa mẹ số điện thoại của nhà mình đi gọi nhờ trong bệnh viện. Nhưng tại sao bà ấy lại nói câu ông bà lên đón cháu nhỉ? Thế là bà Lâm không lên viện. Vậy thì bà ấy đi đâu? Vừa lúc ấy bà Lâm đạp xe vào sân với vẻ mặt đằng đằng sát khí. Chưa kịp nhìn thấy ông, bà đã hỏi giọng gắt gỏng. Thằng Thái nó về chưa? Nó chưa, bà chỗ cháu về à? Nó làm gì mà giờ này không về? Cháu thì đã có bà ngoại rồi, làm sao tôi phải lên? Con gái đẻ thì mẹ đi chăm là đúng rồi. Ông Lâm lắc đầu rồi im lặng. Vì ông biết rằng chỉ có im lặng mới từ từ giải quyết được mọi việc. Chứ bà đang lên cơn điên thế kia mà động vào thì chẳng khác nào chọc phải tổ kiến lửa. Nếu không bị thương thì cũng nhức hết cả óc, không thể chịu đựng được. Ông Lâm mở tủ lấy tiền rồi lại đạp xe lên bệnh viện. Vừa đi ông vừa nghĩ, thằng con trai ông nó làm cái gì mà không vác cái mặt về.
Đêm đó sau khi nghe mẹ gọi thông báo Phương đã sinh con gái, Thái hồi hộp cho tới sáng không ngủ được nữa. Anh dậy sớm chuẩn bị tới bệnh viện để xin phép nghỉ thì có điện thoại gọi tới. Thấy số lạ anh chưa biết là ai thì đầu dây bên kia có tiếng nói: "Là bác sĩ Thái có phải không à? Anh đến ngay khu trọ nữ, cô Tuyền đang rất nguy kịch ạ." Thái vội dắt chiếc xe cúp ra ngoài rồi khóa cửa lại. Tới phòng trọ của Tuyền, anh thấy cửa mở liền vội bước vào trong. Tuyền nằm phù phục trên giường, đầu tóc bết vào rũ rượi. Thấy vậy anh vội hỏi: "Tuyền, em làm sao thế?" Tuyền ngước đôi mắt có vẻ mệt mỏi nhìn anh rồi nói: "Em đau bụng quá, anh chở em đến bệnh viện đi." Thái đỡ cô ra khỏi phòng, để cô ngồi sau xe và nổ máy từ từ tới bệnh viện. Tuyền nằm hẳn người vào sau lưng Thái, hai tay vòng ra đằng trước ôm chặt lấy người anh, như thể sợ anh sẽ rời xa cô ngay lúc này. Sau khi khám, Tuyền chỉ bị đau dạ dày vì ăn uống thất thường và mất ngủ. Nhưng cô nằm rên và khóc vật vã, khiến Thái không đành lòng bỏ cô lại mà đi về nhà. Anh nóng ruột gọi điện, nhưng không có ai nhấc máy. Chắc là cái ông bà đều ở chỗ Phương rồi. Anh thầm nghĩ. Dù gì Phương còn có hai bố mẹ bên cạnh. Lúc này Tuyền đang một mình không có người thân bên cạnh. Vậy là anh quyết định ở lại chăm sóc Tuyền. Chiều hôm ấy ông Lâm và bà Ngát đưa mẹ con Phương về nhà. Bà Lâm không hỏi han, không trả lời khi bà thông gia cất tiếng chào. Bà xì sục làm hết việc nọ đến việc kia, không thèm nhìn vào cháu nội. Vẫn chưa thấy con trai về, ông Lâm liền gọi điện. Thái vừa bắt máy, ông liền quát: "Mày đỡ đẻ cho cả thiên hạ được, vậy mà vợ mày đẻ tao gọi cho mày cũng không thèm về. Mày có biết tao với bà thông gia chở võng nó bằng xe đạp từ trạm xá lên huyện, vợ con mày suýt chết ngang đường không?" Dứt lời ông giáng cái tai nghe đánh cốp xuống dưới. Chưa bao giờ Thái lại thấy bố mình nóng nảy đến mức độ này. Chắc là ông đang giận anh lắm. Thái gọi lại, chuông đổ hồi lâu mới có tiếng của bà Ngát. "Mẹ đây, con xem lựa một hôm về nhé. Mẹ con nó đều khỏe, về nhà rồi con ạ." Anh cũng chưa kịp nói câu nào thì bà cũng đã cúp máy. Thái vào bên Tuyền rồi nói: "Em nghỉ ngơi đi, khi nào muốn về phòng trọ thì gọi cho xe ôm, anh phải về đây, Phương sinh từ hôm qua rồi." Tuyền kéo tay anh nói trong nước mắt: "Anh chở em về đã có được không? Em vẫn còn đau, nằm điều trị cho khỏi đi." Tuyền lắc đầu, miệng nói giáo hoảnh: "Em đỡ rồi, không có anh bên cạnh, em muốn về nhà." Tuyền ngồi dậy rồi nũng nịu đòi Thái chở mình về bằng được. Tới nơi cô đưa chìa khóa nói anh mở cửa hộ rồi nói: "Anh cắm hộ em nồi cháo, đun hộ em phích nước và mua cho em ít thức ăn, chứ anh đi rồi là em nhịn đấy." Thế rồi phục vụ xong cho cô người yêu thì trời cũng đã sầm sẩm tối. Biết lúc này không thể giữ chân anh được thêm nữa, Tuyền nói: "Anh về đi, em chịu đựng một mình nó quen rồi." Tuyền quay đi lau nước mắt, đứng tần ngần một lúc. Thái quay vội ra ngoài rồi lên xe nổ máy phóng đi. Bệnh viện tỉnh cách nhà khá xa, hơn 1 tiếng sau anh mới về đến nhà. Vừa tắt máy anh đã nghe tiếng trẻ con khóc oe oe. Bỗng dưng anh hồi hộp, tim đập mạnh. Vậy là mình được làm bố rồi. Bước vào nhà, anh thấy ông Lâm ngồi ở ghế. Anh chào bố một câu rồi chạy ngay vào trong buồng. Bà Ngát đang giúp con gái cho cháu bú. Vì vết khâu vẫn còn đau nên Phương không ngồi được mà phải quỳ. Thấy chồng về, Phương mừng rỡ cười tủm tỉm. Bà Ngát cười nói: "Đây, bố Thái về rồi, bà trả con cho mà bế đây. Bà về chẳng đi suốt 2 ngày nay rồi." Thái cúi mặt ngắm con gái. Anh đã từng nhìn không biết bao nhiêu những đứa trẻ, đã từng bế không biết bao nhiêu đứa cả trai lẫn gái. Vậy mà bây giờ bế con mình, anh lại thấy lúng túng, run hết cả tay thế này. Phải chăng đó là vì hạnh phúc nên anh thấy xúc động thực sự. Lúc này anh mới để ý không thấy bà Lâm, liền hỏi: "Mẹ đâu em?" "À, chắc mẹ ở ngoài anh ạ." Bà Ngát chào ông bà thông gia rồi dắt xe ra ngoài. Chỉ chờ có thế, bà Lâm đang nằm ở giường vùng dậy gọi con trai: "Anh đi ra ngoài, tôi hỏi tội đây." Thái vội đưa con cho vợ rồi bước ra ngoài. Vợ trở dạ rồi sinh con, anh không biết đường về, kiểu này chắc chết với bà. Nhưng bất ngờ thay,
câu hỏi của bà chả liên quan gì đến chuyện vợ nó đi đẻ cả. Vợ chồng anh xem mà bảo nhau đi nhá. Rõ ràng thầy bói nói hai đứa lấy nhau là con trai đầu lòng. Vậy thì tại sao bây giờ lại tòi ra đứa con gái là như thế nào? Suýt nữa thì anh bật cười, nhưng vẻ mặt giận dữ của mẹ, anh vội nói. Ui giời, mẹ hỏi thế thì con biết trả lời sao đây ạ? Anh không nói được thì vào hỏi vợ anh ấy. Ông Lâm nhăn mặt nói. Cái bà này hay nhỉ, rồi nó còn sinh cháu nữa cơ mà. Biết đâu đứa thứ hai là con trai thì sao? Bà trợn mắt quát lớn. Ông thì biết cái gì? Thầy bói nói rồi, đầu lòng chắc chắn là con trai, đứa thứ hai mới là con gái. Vậy đích thị đứa này là đứa thứ hai rồi. Nhà này hết phúc rồi. Thái ngơ ngác, không hiểu mẹ nói gì, nhưng Phương thì rất hiểu, bởi vì cô cũng là phụ nữ cơ mà. Hai hàng nước mắt nóng hổi bắt đầu chảy xuống má, rồi rơi xuống người con bé. Tại sao mẹ chồng cô lại đi tin bói toán một cách mù quáng đến như vậy? Chuyện này mà để người ngoài nghe thấy sẽ không đơn giản chút nào. Thái không hiểu liền hỏi lại. Mẹ nói thế là sao ạ? Ôi giời ơi, tôi cho anh ăn học làm bác sĩ để làm gì hả? Sao tao lại đẻ ra thứ đàn ông đần độn như mày? Lúc này hình như Thái đã hiểu ra ý mẹ anh nói gì. Thảo nào hôm gọi điện bà bảo hỏi con Phương xem trước đây cô có yêu ai khác không. Bỗng anh giãy nảy lên nói to. Mẹ nói thế là oan cho vợ con rồi. Con là chồng cô ấy, con phải biết chứ. Con là người đàn ông đầu tiên của Phương đó mẹ. Vậy thì ở đâu ra bé Sâu là thứ hai? Mẹ không nên bói toán linh tinh nữa. Bà chột dạ. Lẽ nào ở trên tỉnh nó đã ăn nằm với con bé Tuyền rồi có con? Vậy thì đúng rồi. Nhưng nó là con trai bà, nên không thể nói ra đây được. Thầy đã phán thì chỉ có đúng thôi. Không sao được, bà lại quay ra nói. Rồi lại giống mẹ thôi, đẻ ra một lũ vịt rời ăn hại. Thái bất lực trước bà mẹ ngoan cố của mình. Anh vào buồng an ủi vợ. Em đừng nghĩ nhiều, không tốt cho sức khỏe đâu. Phụ nữ mới sinh không cẩn thận sẽ bị trầm cảm là nguy hiểm lắm đấy. Mẹ nói gì thì em cứ coi như không nghe thấy đi. Phương lau nước mắt gật đầu. Anh có ở nhà đâu mà biết mẹ anh đối xử với cô như thế nào. Nhưng cô không dám hé răng than vãn với chồng, sợ rằng mẹ con anh to tiếng. Anh đi rồi bà sẽ càng làm khó dễ cho con dâu. Thì ra lý do sáng hôm nay bà Lâm không lên viện là vì bà phải đến một nơi rất quan trọng. Đó là nhà cô thầy bói. Sáng sớm khi đã làm xong mọi việc, bà tất tưởi dắt xe ra khỏi nhà khi ông vẫn còn đang ngủ. Tới nơi bà rút tiền mặt, đặt lễ thắp hương rồi cúi đầu ba vái. Thầy bói là người phụ nữ khoảng hơn 40 tuổi. Vậy mà bà cứ một điều cô, hai điều con, nghe ngọt xớt. Dạ cô, con dâu nhà con nó sinh rồi ạ, nhưng là cháu gái. Thế à, chúc mừng gia đình nhá. Dạ nhưng trước đây cô đã nói tuổi hai đứa sẽ sinh con trai đầu lòng. Như vậy là sao ạ? Cô thầy bói nhíu mày, lát sau nói tiếp. Dễ hiểu thôi mà, là đứa thứ hai nên là con gái thôi. Bà Lâm còn muốn hỏi nhiều điều nữa, nhưng thầy đã gọi người tiếp theo vào thế chỗ của bà. Trên đường về bà cứ suy nghĩ mãi, tại sao thầy lại nói là đứa thứ hai. Rồi bà vào quán nước đầu làng, tiện có mấy bà hay chuyện đang ngồi buôn. Bà dốc hết cái ấm ức trong lòng ra kể cho mọi người nghe. Thế là các bà có dịp để tranh luận, bàn tán, mỗi người một câu gian dị cả cái đầu làng. Cuối cùng câu chuyện chốt lại là rất có thể trước khi về làm dâu nhà bà, cái Phương đã từng mang bầu với thằng nào rồi đi phá cũng nên. Bà mới trở nên tức tối mà không thèm để ý đến sự ra đời của đứa cháu nội. Tất cả từ lúc đưa Phương lên viện, khi cô mẹ tròn con vuông, cho tới lúc về nhà, bà đều coi như không có chuyện gì xảy ra, mà chỉ bận tâm một việc mà thầy bói đã nhồi vào đầu óc của bà. Thái ở nhà chăm vợ một ngày mà đầu óc anh sổ ra. Ở bệnh viện mỗi ngày, anh đón hàng chục đứa trẻ, rồi khám, rồi tiêm, cấp cứu. Nhưng sao nó không mệt như thế này? Mẹ anh thì không đói hoài, nhưng cứ có dịp lại gằn hắt con về cái chuyện muôn thuở của bà. Thái cảm thấy ù hết cả đầu óc,
Không chịu được nữa, anh mới nói với vợ: mai anh phải đi làm rồi, anh sẽ nhờ bà ngoại sang chăm em và con có được không? Không cần đâu anh cứ đi làm đi, em tự lo được, cần gì đã có bà nội ở đây rồi. Đêm thứ hai ở nhà với vợ con, anh thấy con bé chốc chốc lại oe lên một tiếng, chắc là nó đang đau rốn đây mà. Phương thức dậy liên tục, hết thay tá lại cho con bú. Vết khâu vẫn còn đau nên mỗi lần thay đổi tư thế, cô lại nhăn hết cả mặt mũi lại. Thương vợ nhưng Thái vẫn đi từ sáng sớm. Anh còn ở nhà ngày nào, chắc anh bị loạn thần kinh mất. Cô con dâu này là do mẹ anh chọn, tất cả mọi việc từ đầu chí cuối anh đều nghe theo mẹ. Vậy mà bây giờ chỉ có chuyện bà thầy bói nói mỏ thôi mà cũng loạn hết cả lên. Chồng đi rồi, Phương phải tự lo mọi việc cho hai mẹ con. Thỉnh thoảng bà ngoại sang giặt giũ chậu tá, bế cháu một lúc cho con gái làm việc của nó. Thấy con vất vả, mang tiếng là nhà giàu, nhưng con dâu đẻ ăn uống kham khổ như nhà khó khăn. Bà Ngát thương con gái, về nhà bắt con gà làm thịt, kho khô rồi mang cho con gái. Thái ít về nhà hơn, anh nói là dạo này ở bệnh viện quá tải bệnh nhân nên bận lắm. Phương hiểu lý do của chồng, nhưng cô chỉ biết im lặng vì không thể tâm sự cùng với ai. Đó là anh không muốn phải nghe mẹ mình nói mãi về một vấn đề hết sức vô lý của bà. Thời gian cứ thế trôi đi, chả mấy mà bé Sâu đã 1 tuổi. Sinh nhật con gái, bố Thái mua chiếc bánh kem rất đẹp từ thành phố mang về. Trong khi cả làng đang vui vẻ bày cho bé Sâu thổi nến, chợt bà Lâm lên tiếng: con bé nó được 1 tuổi rồi, anh chị xem mà lo đẻ đứa nữa đi. Cả hai vợ chồng Phương cùng giật mình. Cô vội cười rồi nói: từ từ đã mẹ ơi, để con nuôi bé Sâu lớn thêm chút nữa. Cháu còn nhỏ, có em sẽ vất vả lắm ạ. Ủi giời, trời sinh voi, trời sinh cỏ, lo cái gì? Thái lúc này mới lên tiếng: chúng con vẫn còn trẻ mà, không phải vội đâu. Bất ngờ bà Lâm sẵn giọng: anh chị còn trẻ, nhưng chúng tôi già rồi không đợi được. Nhà này cần phải có một thằng cháu đích tôn nối dõi. Cứ đẻ đi, nhỡ đứa thứ hai cũng là gái thì còn biết đường mà đẻ thêm đứa nữa chứ. Nếu chẳng may một mề thì còn biết đường mà tính. Nghe tới đây Phương bỗng giật mình bàng hoàng. Việc sinh con đẻ cái đâu phải cứ muốn là được. Bà muốn con dâu sinh cháu trai như một mệnh lệnh bắt buộc. Biết vậy nhưng cô không dám hé lời cãi lại mẹ chồng. Bởi vì tính cách của bà cô rất sợ. Những điều bà đã nói thì chỉ có đúng thôi. Khi vào trong buồng chỉ có hai vợ chồng, Phương nói giọng buồn buồn: em muốn bé Sâu lên 5 tuổi thì mới sinh thêm đứa thứ hai. Bởi vì lúc này kinh tế mình chưa ổn định, con còn nhỏ quá. Nếu sinh con dày thì sẽ rất vất vả. Mình sẽ không đảm bảo được cuộc sống tốt như bây giờ. Kể từ hôm đó, cứ thấy mặt con dâu là bà lại nói chuyện làng chuyện nước. Chung quy cũng chỉ xoay quanh một chuyện, đó là bà muốn cô nhanh chóng mà đẻ thêm một thằng cháu trai cho bà. Ông Hỗ ở đầu làng vừa đón cháu đích tôn ra đời. Ở xóm bên có gia đình nhà bà Cát, 2 đứa con dâu cũng sinh cháu trai. Nhà người ta rõ là có phúc lớn, còn nhà mình đúng là thật vô phúc. Những lúc ấy Phương lại thui thủi làm mọi việc mà không dám ở một chỗ nghe mẹ chồng nói. Tự dưng con bé Sâu trở thành bia đỡ đạn của bà nội. Nhiều khi nó nghịch bẩn hoặc chót phá phách thứ gì, bà lại gầm mồm lên quát: đúng là cái loại vịt rời, bé thì ăn hại, lớn thời bay đi, không được cái tích sự gì hết. Nghe mẹ chồng nói vậy, Phương vừa buồn vừa giận. Bà nói mà không nghĩ đến bản thân mình. Nếu không có vịt trời thì làm sao con trai bà lấy được vợ? Trong khi đó bản thân bà cũng là phụ nữ đấy thôi. Tại sao bà lại có cái suy nghĩ cò hổ đến như vậy cơ chứ? Càng ngày bà càng tỏ thái độ bực tức. Hình như lúc nào bà cũng khó chịu trong người. Trước đây cuối tuần nào Thái cũng mang thuốc về nhà khám chữa bệnh cho mọi người, nên thu nhập khá ổn định. Nay cả tháng anh mới về nhà một lần vì không chịu được thái độ quá quắt của mẹ. Vì vậy anh không có tiền đưa cho bà như trước. Chi tiêu lại tốn kém hơn vì có thêm 2 mẹ con Phương. Bà Lâm càng nổi cơn điên mỗi ngày mà không gì có thể kìm hãm được. Đúng lúc ấy Phương lại phát hiện mình có tin vui.
Nhưng niềm vui chưa trọn vẹn, cô chưa kịp báo tin này cho chồng và mẹ chồng biết. Hôm ấy khi đang làm ở ngoài đồng, Phương lên cơn đau bụng dữ dội và hiện tượng dong kinh rất nhiều. Cô bỏ về nhà mẹ đẻ, nhờ bà chở mình ra trạm xá. Mấy cô y tá thấy vậy, liền viết ngay giấy giới thiệu cho bệnh nhân lên viện huyện. Kết quả siêu âm bác sĩ kết luận, đúng là Phương đã mang thai, nhưng một bên buồng trứng của cô đã có u nang và bị vỡ, cần phải phẫu thuật cắt bỏ. Vậy là đứa bé đã không thể giữ lại được rồi. Vậy là lại một lần nữa, Phương gặp nguy hiểm mà không có chồng bên cạnh. Lúc này bệnh nhân đang chảy máu rất nhiều, nên không thể chần chừ mà phải mổ cấp cứu ngay. Vì sống ở vùng nông thôn, hiểu biết hạn hẹp, nên không bao giờ Phương đi khám bệnh định kỳ. Bệnh có trong người từ khi nào mà cô đâu có biết. Mang tiếng có chồng là bác sĩ khoa sản, nhưng có khi nào anh quan tâm đến sức khỏe của vợ con. Thỉnh thoảng thấy mình cũng có đau lâm dâm ở bụng dưới, nhưng chỉ vài ngày sau sẽ tự hết. Lúc ấy cô nghĩ rằng cũng chỉ là bệnh bình thường của phụ nữ thôi, nên đã chủ quan. Phương nằm bụng như dán xuống nền giường, khuôn mặt xanh xao vì vừa trải qua cuộc phẫu thuật kéo dài 3 tiếng đồng hồ. Bà Ngát ngồi bên cạnh con gái, khuôn mặt đầy vẻ lo lắng. Bà nắm chặt bàn tay gầy guộc của con, trong lòng vừa buồn vừa thương, nhưng không biết phải làm thế nào. Phương từ từ mở mắt, 2 giọt nước trong vắt trào ra. Bà vội lấy khăn lau cho con rồi nói nhỏ: "Thôi đừng khóc nữa con, cố gắng tĩnh dưỡng cho nhanh khỏe, rồi còn về nhà với bé Sâu." Phương nói giọng nghẹn ngào: "Mẹ, con của con đâu rồi mẹ?" Bà Ngát nắm chặt bàn tay con gái, 2 hàng nước mắt của bà cũng bắt đầu chảy xuống dưới cằm. Lúc này bà hiểu con gái mình đau lòng đến như thế nào. Bác sĩ nói rất có khả năng Phương sẽ không thể sinh con được nữa, nhưng bà chưa muốn nói điều đó trong lúc này. Quan trọng bây giờ sức khỏe phải phục hồi đã, con đừng xúc động quá chả ảnh hưởng. Người còn yếu, không tốt cho sức khỏe sau này đâu. Ông Lâm gọi con trai nhưng Thái đang trong phòng mổ không nghe máy. Đúng là cuộc đời thật trớ trêu, anh là bác sĩ nhưng chỉ đi chữa bệnh cho thiên hạ thôi, còn vợ mình thì cấp cứu đến lần thứ 2, anh vẫn không hề hay biết. Biết được lần này Phương về sẽ khó sống với mẹ chồng, nên bà Ngát xin phép đưa con gái về nhà mình để chăm sóc. Cuối tuần Thái về mới biết vợ mình mới mổ cấp cứu đang ở bên mẹ đẻ. Anh xin phép đón Phương và chở cô về nhà. Khi cô vừa xuống xe và rón rén bước vào sân, bà Lâm nhìn thấy con dâu liền quay ngoắt đi vào trong. Con bé Sâu chạy ra gọi to: "À, mẹ về rồi, mẹ đi đâu mà lâu thế?" Phương cúi xuống xoa đầu con. Cô muốn ôm nó vào lòng, bế lên và thơm vào đôi má của nó, nhưng cô không thể vì sức khỏe còn rất yếu. Bấy giờ bà Lâm ra ngoài quát: "Con kia, có vào nhà không? Vào dọn ngay đống đồ chơi của mày đi, nếu không tao đáp hết đi bây giờ." Bé Sâu sợ hãi liền chạy vụt vào trong nhà. Đống đồ chơi của nó gồm những mẩu gỗ vụn và những con hạc giấy mà Phương đã gấp cho con chơi. Nó vội vàng nhặt hết những thứ đó vào một cái giỏ tre, rồi bê vào để bên giường của bố mẹ. Phương biết mẹ chồng đang bực bội trong lòng. Cô bước lên bậc cửa rồi khẽ chào: Con chào mẹ ạ." Bà Lâm không đáp lời con dâu mà đi thẳng xuống dưới bếp. Thái đỡ vợ nằm xuống giường, chưa kịp đứng thẳng người thì đã nghe tiếng mẹ gọi: "Anh Thái đâu? Đi mua thức ăn về mà nấu cơm cho vợ anh. Mấy hôm nay tôi mệt chả mua gì cả." Phương trào nước mắt. Bà mệt mà tiếng vẫn sang sảng to như cái loa. Không biết rồi những ngày tiếp theo cô có sống nổi với bà mẹ chồng này không nữa. Từ khi biết tin Phương bị cắt buồng trứng không thể sinh con được nữa, bà Lâm càng như muốn đuổi cô ra khỏi nhà. Con trai bà là bác sĩ hẳn hoi, nó thiếu gì đứa theo không, nhưng bà lại không dám làm điều đó vì sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp của con trai bà. Vậy là bà cứ lồng lộn lên như điên cả ngày. Bao nhiêu bực tức cứ trút cả lên con cháu mà chửi: "Nhà có phúc con đàn cháu đống, nhà vô phúc một mống một rễ. Anh xem tính thế nào thì tính,
Chứ tôi không bao giờ chấp nhận cảnh độc nhất một đứa cháu gái đâu nhá. Sau này lớn lên, nó đi theo chồng thì lấy ai mà cúng ông bà tổ tiên? Chả nhẽ chúng tôi sau này thành ma đói ma khát à? Rồi thì còn anh nữa đấy, sau này lấy đứa nào chống gậy đây? Thái đang ngồi chơi với con, thấy mẹ nói vậy đành gắt lên. Ôi giời, mẹ không lo giữ sức khỏe đi, cứ lo chuyện linh tinh. Con trai không có thì con gái con rể cúng chứ làm sao? Bà Lâm đỏ mặt tía tai, hai tay chống nạnh, mắt trợn lên hằn học. Tới giờ này mà nó còn nói giọng bênh vợ chằm chặp à? Con trai bà khỏe mạnh bình thường, nó có thể sinh 5 sinh 10 đứa, vậy mà phải chịu cảnh tuyệt tự tuyệt tôn cùng với cái loại gái độc kia sao? Sức khỏe của Phương bình phục dần, cô bắt đầu dậy nấu cơm và dọn dẹp việc nhà. Bà Lâm cả ngày mặt nặng mày nhẹ, trong lòng bực bội, lúc nào cũng vơ chó mèo vào để chửi. Việc mong mỏi thằng cháu đích tôn đã không thành, lúc này Phương chẳng khác nào cái gai trong mắt bà. Dục thì không chịu đẻ, nói lại bảo để con sâu lớn lên năm mới đẻ tiếp. Bây giờ thì hay rồi, là đàn bà đấy nhưng khác gì người đực đâu. Bà cay cú con mẹ thầy bói nói láo, bây giờ thì hối cũng không kịp nữa rồi. Biết thế này bà để cho con trai bà lấy cái tuyển y tá cho xong. Rồi bà không chịu được nữa, bà gọi vợ chồng Thái lại và nói: nhà này xưa nay mỗi đời đều có ít nhất một người nối dõi, chả nhẽ bây giờ chịu mất giống hay sao? Chúng tôi già rồi, cũng chẳng biết nay sống mai chết ra sao. Ước nguyện cuối cùng vẫn là mong có đứa chống gậy. Nhưng chị Phương thì lại không đẻ được nữa. Vậy tôi muốn anh làm thế nào thì làm, đem về đây cho tôi thằng cháu trai. Anh gắt lên: mẹ nói linh tinh gì thế? Con đem làm sao được cháu trai về cho mẹ bây giờ? Anh không hiểu tôi nói gì à? Hay là để tôi nói thẳng ra vậy? Xóm trong có con gái bà cận tuổi hùm không ai dám lấy, năm nay cũng tới tuổi băm rồi. Tôi sẽ sang hỏi ông bà ấy, anh kiếm được thằng con trai thì qua lại cho chúng tôi nhận cháu. Lúc này Phương mới cất lời: Con không đồng ý việc làm này của mẹ đâu. Chúng con đang sống rất hạnh phúc kia mà. Mẹ làm thế này là chia rẽ chúng con đấy. Nói rồi nước mắt của Phương cứ thế rơi không ngớt. Trong lòng lại bắt đầu đau nhói. Thấy thái độ của con dâu, bà ngồi dậy quát: chị như vậy là láo lắm đấy nhá. Tôi chưa nói xong cơ mà. Có thứ con dâu ở đâu, mẹ chồng đang nói chuyện lại nhảy vào mồm người ta thế không? Chị bảo tôi chia rẽ, đây là tự miệng chị nói ra, chứ tôi không có đuổi chị, không bắt anh chị bỏ nhau. Chị giỏi sao chị không đẻ thằng cháu trai cho tôi đi? Rồi bà gằn giọng: còn anh Thái, bây giờ anh nghe tôi hay theo vợ? Thái đành ngồi yên không biết trả lời sao. Bố anh nãy giờ không nói gì, đến lúc này ông mới lên tiếng: mẹ con nói đúng đấy, mình làm có đầu có đuôi, chứ không phải vụng trộm gì đâu. Con Phương không đẻ được thì phải chấp nhận, đó là số phận. Không thể vì nó mà gia đình này phải chịu cảnh không người nối dõi được. Thái ngồi vò đầu, lòng dạ rối như tơ vò trước những lời nói của hai bố mẹ. Chuyện muốn có thằng con trai thì anh không thể phủ nhận, nhưng anh không muốn Phương đau lòng, đành cứ ngồi yên cho mẹ anh nói từ đầu tới cuối về kế hoạch kiếm thằng cháu đích tôn. Là đàn ông đã từng ra ngoài học cao hiểu rộng thì càng phải mạnh bạo lên mới làm được việc lớn. Ngày lễ nên Thái được nghỉ 4 ngày. Anh định nhân cơ hội này ở bên cạnh vợ con bù đắp những thời gian anh vắng nhà. Nhưng mới qua ngày đầu tiên anh đã muốn bỏ lên bệnh viện. Nếu anh còn ở nhà chắc chắn bà Lâm sẽ ép anh sang nhà bà Cận bằng được. Đêm ấy Phương nói với chồng trong nước mắt: chúng mình sẽ nuôi bé Sâu lên người là đủ rồi, phải không anh? Vậy thôi em đừng khóc nữa. Thái nén tiếng thở dài, đầu óc như rối bời, không biết tiếp tục cuộc sống sẽ ra sao. Giá như mà anh chị có thêm thằng con trai thì cuộc sống sẽ hạnh phúc viên mãn. Bố mẹ anh cũng vui và chắc chắn sẽ sống thọ bên con cháu. Hôm sau Thái dậy sớm rồi dắt xe ra đi. Đến buổi bà không thấy con trai đâu thì hỏi Phương: thằng Thái nó đi đâu rồi? Dạ nhà con đi làm từ sáng rồi ạ. Nghe tới câu này bà bỗng nổi giận đỏ mặt tía tai, miệng phỏng lên quát: nó được nghỉ 4 ngày kia mà. Chị đã nói sao để nó bỏ đi, giữ khư mà như người đực không đẻ được thì giữ làm cái gì? Tôi đã nhân nhượng lắm rồi,
Nếu không tôi đuổi chị từ ngày biết chị không đẻ được nữa kìa. Phương hơi bất ngờ vì lời nói của mẹ chồng. Biết bà đang giận, nhưng cô không thể nín nhịn thêm được nữa. Tại sao mẹ lại cứ xen vào chuyện của vợ chồng cô? Họ đã có bé Sâu và đang sống rất yên ổn. Bà mong mỏi đứa cháu trai, nhưng đây là việc làm không đúng với lương tâm. Cô giận lắm nhưng vẫn lễ phép nói. Là anh ấy tự đi chứ con không ép anh ấy đâu. Việc con cái mẹ cứ để tự vợ chồng con quyết định đi ạ. Lúc này bà càng giận dữ, chỉ vào mặt con dâu nói. Chị nói chị tự quyết định. Thế con Sâu bằng từng này tuổi rồi sao không có em? Cái loại điếc đặc ăn cho lắm vào không đẻ được mà còn đòi giữ. Biết điều thì gọi ngay nó về đây cho tôi. Nghe tới câu này bỗng dưng Phương cảm thấy uất nghẹn lên tận cổ. Tất cả là do bệnh tật không may, chứ cô đâu có lỗi gì. Việc sinh thêm một đứa con cô cũng muốn lắm chứ. Nhưng tới lúc này cô đã hoàn toàn bất lực mất rồi. Những lời cay nghiệt ấy như hàng ngàn lưỡi dao cứa vào ruột gan, làm Phương đau đớn đến tột cùng. Cô ngước đôi mắt đỏ ngầu lên nhìn mẹ chồng, cố nghẹn ngào nói từng câu. Mẹ ơi, xin mẹ hãy để cho chúng con được sống yên đi ạ. Mày dám cãi nhau tay đôi với mẹ chồng? Nhà này từ trước tới giờ trai gái đều con đàn cháu đống. Chỉ có giống nghiệp chủng như mày mới không đẻ được thôi. Bây giờ lại còn dám lên mặt dạy đời tao à? Bố mẹ mày ăn gì đẻ ra cái loại láo tuét? Nếu ông bà ấy không biết dạy mày thì đẻ tao. Phương ngồi im, mặt nóng ran, nước mắt chảy ròng ròng. Cô cảm giác như bà sắp ăn tươi nuốt sống mình đến nơi. Nên cũng sợ, thấy con dâu vẫn im lặng không nói, bà gào tiếp. Khôn hồn thì gọi thằng chồng chị về đây cho tôi. Gọi ngay lúc này, mau lên. Phương run run tay mở điện thoại bấm gọi cho chồng. Nhưng dứt chuông mà không thấy anh nghe máy. Bỗng dưng cô cũng thấy sốt ruột. Định bấm gọi lại lần nữa, bà sấn vào giằng điện thoại. Đưa đây cho tôi, chị muốn chống đối phải không? Vì mắt kém nên bà dí sát mặt vào bàn phím điện thoại. Cuối cùng thì cũng đưa được lên tai. Vừa dứt chuông, bên kia có tiếng nói của anh Thái. Alo, có việc gì mà em gọi anh vào giờ này thế? Nghe tiếng con trai ngọt ngào với vợ nó, đang trong cơn giận dữ như điên, bà rít lên trong cổ họng. Là con mẹ mày đây. Khôn hồn dẫn cái xác về nhà ngay tao bảo. Nói đoạn bà quăng trả điện thoại cho con dâu rồi bỏ đi vào trong nhà. Vừa bước đi, miệng không quên lẩm bẩm. Cơm không muốn ăn lại muốn ăn cứt, đúng là lũ ngu. Không còn ra cái thể thống gì nữa. Nhà này đúng là hết phúc thật rồi. Còn lại một mình Phương ngồi suy nghĩ miên man, nước mắt vẫn tuôn ròng ròng. Tại sao các cụ cứ nặng nề về cháu đích tôn đến thế? Đã sinh con ra dù trai hay gái, cứ nuôi dạy cho tốt, sau này nó trở thành người sống có ích là được rồi. Những ngày tiếp theo đó, Phương sống trong khổ sở vì sự giận dữ của mẹ chồng. Bà mải mê bày mưu tính kế kiếm thằng cháu nội nên mới bỏ bê mọi việc. Ruộng vườn nhà cửa của bà để mặc cho thằng con dâu muốn làm gì thì làm. Bữa cơm bà không thèm ngồi chung mâm với Phương. Sáng ra mở mắt là bà mở miệng chửi bóng gió. Rồi bà ta tới nhà bà Cận đặt vấn đề với con gái bà ấy nhờ sinh hộ thằng cháu nội. Chẳng biết họ hợp đồng thế nào, nhưng sau khi ở nhà bà Cận về, bà Lâm lại tiếp tục bài ca muôn thuở chửi con dâu. Hôm ấy Phương cảm thấy trong người mệt mỏi. Mẹ chồng ca nhạc lâu quá, cô không thể chịu đựng được, liền cãi một câu. Mẹ ơi, con xin mẹ đấy. Mẹ cứ suốt ngày như thế này, chắc con không chịu nổi mất. Ruộng ngoài đồng thì khô hạn, cỏ bờ tốt ngập một mình con làm không xuể. Lại còn lợn gà cần phải cho ăn, dọn chuồng hàng ngày. Mẹ không đỡ đần con được thì thôi. Xin mẹ để cho con yên tĩnh đầu óc để con làm việc ạ. Mỗi lần bà chửi chán mà không thấy cãi thì cảm thấy tức. Trong miệng lào bào rằng, mày ăn gì mà mồm câm như hến, mày coi khinh bà già này không thèm bắt nhời phải không? Nhưng hôm nay khi nghe con dâu vừa cãi dứt lời, bà sấn sổ đến bên cạnh cô và quát lớn. Mày về hỏi bố mẹ mày bên nhà rằng đi lấy chồng mà cãi mẹ chồng như thế thì có đúng không? Rốt cuộc mày là con hay là mẹ tao? Gia đình này cưới mày về không phải chỉ để ăn với làm ba cái việc vớ vẩn. Điều tao cần là một thằng cháu đích tôn nối dõi tông đường. Mày nhớ chưa?
Nếu không đẻ được nữa, không muốn ra đi để cho con tao lấy vợ khác, thì cũng phải biết đường động viên cho nó đi kiếm con. Làm cái thân đàn bà không đẻ được là tội lỗi lớn. Tại sao mày không biết điều đó mà còn giữ con trai tao khư khư để làm gì? Vừa đau khổ, vừa uất ức, nhưng Phương vì con mà cố cắn răng chịu đựng. Hàng ngày cô vẫn lủi thủi làm mọi việc, đến tối ôm con khóc thầm trong buồng. Thái ít khi về nhà hơn trước, có lần cả mấy tháng anh mới về thăm vợ con một lần. Hôm đó sau bữa cơm tối, khi vào buồng, Thái nghiêm nét mặt nói với Phương: Em này, anh có chuyện rất quan trọng muốn bàn với em. Nhìn vẻ mặt nghiêm trọng của chồng, Phương sốt ruột hỏi: Chuyện gì thế? Anh nói mau đi. Rồi Thái nói: Ở gần chỗ anh có cô sinh viên chẳng may lầm lỡ, nhưng vì cái thai đã lớn nên việc phá bỏ sẽ rất nguy hiểm. Qua siêu âm anh biết cái thai đó là con trai, nên anh thỏa thuận với cô gái đó giữ lại cái thai. Sau khi sinh, vợ chồng anh sẽ nhận nuôi đứa bé, đổi lại anh sẽ trả phí cho cô gái kia. Phương nghe cũng có lý nên đã đồng ý ngay. Cô hồi hộp mong chờ ngày đón đứa bé, nhưng lại lo lắng một điều, đó là liệu bố mẹ chồng cô có đồng ý hay không. Thấy vợ băn khoăn, Thái nói: Anh nói chuyện này với bố mẹ rồi, ông bà đồng ý ngay, em khỏi lo. Ngày cô gái tới gần ngày sinh, Thái đón mẹ mình lên chăm sóc từ mấy hôm trước. Bà Lâm mừng như bắt được vàng. Bà khăn gói lên thành phố chuẩn bị đón thằng cháu trai, mà Thái đã bí mật nói riêng với bà. Nó chính là thằng cháu đích tôn mà bà mong chờ bấy lâu nay. Cô gái ấy chính là Tuyền, không ai khác. Nhưng Phương và cả làng này không một ai biết cả. Điều bí mật ấy chỉ có Thái và ông bà Lâm biết mà thôi. Thái nói theo như hợp đồng, sau khi cô gái ấy sinh sẽ giao cho Thái mang về để Phương nuôi, và họ sẽ cắt mọi liên lạc với nhau. Nhưng bà Lâm đi cả tháng rồi mà hai mẹ con họ vẫn chưa về. Phương ở nhà lăn lộn hết việc đồng đến việc nhà quay như trong chóng. Rồi bà Lâm trở về nhà, mặt mày sáng sủa hẳn ra. Đúng là lên thành phố có hơn 1 tháng mà nhìn bà khác hẳn. Chân tay trắng trẻo, da dẻ hồng hào, không giống như người làm ruộng nữa. Bà nói thằng bé vì yếu nên chưa tách khỏi mẹ nó được, cần phải chờ thêm một thời gian nữa. Rồi bà bán hết lợn gà, sau đó đem tiền đi lên thành phố, không đói hoài gì đến nhà cửa ruộng vườn. Bà hạnh phúc bên thằng cháu trai đang lớn lên mỗi ngày. Vậy là cuộc đời của bà không còn gì phải lo về chuyện không có thằng cháu nối dõi nữa. Phương càng chờ càng không thấy mẹ con bà Lâm đưa thằng bé về nhà. Linh tính như có điều gì đó không bình thường, cô gọi điện hỏi chồng thì anh nói: Để từ từ thằng bé cứng cáp rồi anh sẽ đưa con về với em. Dù sao ở trên này điều kiện chăm sóc cũng tốt hơn. Có bà nội ở đây rồi em khỏi lo. Vốn dĩ anh không hề yêu Phương, mà chỉ đồng ý cưới theo ý của mẹ anh. Và lại vợ chồng chả có mấy thời gian gần gũi bên nhau, nên Thái chỉ coi Phương là trách nhiệm của mình mà thôi. Thời gian hạnh phúc của anh là được ở bên cạnh người mà anh yêu. Đã vậy này cô còn sinh cho anh một thằng con trai bụ bẫm, đúng ý của mẹ anh nữa chứ. Khi lúa chín, bà Lâm thuê người gặt, sau đó bán hết sạch số thóc trong nhà. Bà gọi người bán cả trâu, sau đó tìm người cho thuê ruộng rồi lấy tiền trước. Bà gọi con dâu tới rồi nói: Bố mẹ phải lên chỗ thằng Thái xem thế nào. Con cho cháu về bên ngoại ít bữa rồi tính sau. Thằng bé nó sinh thiếu tháng nên là yếu lắm, cần phải chăm sóc cẩn thận. Ruộng mẹ cho thuê hết rồi, con không phải lo gì cả. Phương không kịp hiểu chuyện gì, chỉ biết răm rắp làm theo lời đề nghị của nhà chồng. Trong khi cuộc sống đang yên bình, bỗng đầu dông bão bất ngờ ập xuống, làm Phương bơ phờ như tàu chuối gặp gió. Tất cả mọi thứ bị đảo lộn, những chuyện không thể ngờ như thế diễn ra, làm cho con người ta không kịp trở tay. Phương gói ghém quần áo rồi đưa con về bà ngoại. Bố cô tưởng con gái ăn ở có bề gì nên bị nhà chồng đuổi. Lúc bấy giờ Phương mới kể chuyện thằng con trai cho bố mẹ mình nghe. Bà Ngát giật mình nhìn con gái. Linh tính của người mẹ như thầm nói với bà, có chuyện gì đó chẳng lành đang xen vào hạnh phúc của con gái bà. Bố của Phương không cho mẹ cô ở lại mà bắt con gái phải về nhà chồng. Nhưng hai ông bà Lâm đã khóa cửa lên thành phố, nên ông đành chấp nhận cho hai mẹ con Phương ở lại.
Ông nói giọng cục cằn. Sống quê cha, làm ma quê chồng. Ở vài hôm rồi khi nào ông ấy bà về là phải trở lại mà lo việc nhà chồng. Ở đây lâu dân làng người ta lại bảo mày bỏ chồng về đây là không được đâu đấy. Ông bà Lâm mang tiền lên thành phố ở cùng Tuyền với thằng cháu đích tôn. Tuyền chỉ ăn và nằm rồi cho con bú, còn tất cả mọi việc đều đến tay bà Lâm. Từ đi chợ, nấu cơm, giặt tã lót cho đến dọn nhà. Cháu tẻ hay bậy ra tá cũng đến tay bà. Đêm đến nó khóc, bà cũng bế trên tay đi loanh quanh ơi cho nó ngủ. Trả bù cho lúc Phương đẻ con sâu, bà còn không biết mặt cháu tròn hay méo, tất cả chỉ có bà ngoại trông nom mà thôi. Nhìn thằng bé phỏng phao mỗi ngày, bà Lâm mừng lắm. Ngoài lúc dọn dẹp nấu nướng, bà chỉ dành phần được bế cháu. Bỗng dưng Tuyền bật cười nói: Mẹ này, trước kia mẹ cấm bọn con là một sai lầm lớn. Thế bây giờ bố mẹ định tính thế nào à? Bà Lâm ậm nói: Thì cũng phải từ từ mới tính được con ạ. Bà không dám làm cho Tuyền phật lòng, bởi cô giận mà ôm con bỏ đi là bà sẽ mất cháu ngay lập tức. Biết được điểm yếu của bà, Tuyền bắt đầu lên kế hoạch chiếm chỗ của Phương. Hay là mẹ lên đây, ở trên này luôn với chúng con. Khi nào cháu được 6 tháng thì hai ông bà ở nhà trông nó cho con đi làm. Bà Lâm ra chiều suy nghĩ. Trâu bò lợn gà bà đã bán hết rồi, mấy sào ruộng cũng đã cho thuê. Cần thiết về bán luôn cho người ta cũng được, đầy người muốn có ruộng để canh tác kia. Nhưng còn cái nhà đóng cửa lâu quá thì cũng không được. Nhỡ đâu con bé Phương nó lại muốn quay về đó thì làm thế nào? Như đoán được suy nghĩ của bà, Tuyền bắt đầu tấn công tiếp. Mẹ bán luôn cái nhà ở quê ấy đi, rồi chúng con thêm tiền mua căn trên này. Hai chúng con cũng làm công việc, sau này mở phòng khám, có mà hái ra tiền. Mẹ chỉ ở nhà trông cháu thôi, không phải ruộng đồng, chăn trâu làm gì cho nó khó ra. Khi Tuyền biết Phương không còn khả năng sinh con, và cô cũng biết được bà Lâm khao khát thằng cháu trai như thế nào, cô ta dắp tâm lọt vào nhà bà để thế chỗ của Phương, vừa để trả thù bà Lâm trước đây đã cay nghiệt cấm đoán cô và Thái. Nhiều lần dụ đưa Thái vào chồng, nhưng anh cố tình tránh cô. Nhưng xưa nay không có người đàn ông nào lại qua được cái bẫy tình của đàn bà cả. Khi biết mình đang mang thai con trai, Tuyền đã tự đưa ra thỏa thuận cho Thái mang con về quê để Phương nuôi. Biết chuyện, bà Lâm mừng lắm. Bà tình nguyện đem tiền lên nuôi từ khi Tuyền chuẩn bị sinh con. Đến nay thằng bé đã được gần 2 tháng, bà vẫn hầu hạ mẹ con Tuyền chăm chút từng ly từng tí một. Vất vả nhưng bà cảm thấy hạnh phúc vô bờ bến. Biết trước thế này không bao giờ bà nghe con mụ thầy bói nói linh tinh, mà bà sẽ để cho Thái cưới Tuyền ngay từ đầu sẽ tốt biết mấy. Nhưng muộn còn hơn không, cuối cùng thì bà cũng đã toại nguyện mong chờ bấy lâu. Nhưng khó khăn cản trở bây giờ là mẹ con cái Phương. Nếu nó biết con trai bà có con với Tuyền, cô ta sẽ đến cơ quan làm ẩm lên, thì Thái sẽ bị kỷ luật là cái chắc. Vớ vẩn lại bị mất việc cũng nên. Bà đang suy nghĩ miên man thì thằng bé khóc ẩm lên. Bà giật mình bế vội lấy cháu rồi đi rong khắp nhà. Bà ôm chặt thằng bé vào lòng rồi nghĩ, kiểu gì mẹ con Tuyền cũng phải trở thành con cháu chính thức của nhà bà. Phương về nhà mẹ đẻ được ít hôm, cô theo mẹ xuống lò gạch để làm thuê kiếm tiền. Bé Sâu đi nhà trẻ nhờ các dì đưa đón. Tối hôm ấy trong bữa cơm, bố cô lại nhắc, mày không gọi cho thằng Thái xem thế nào. Tao chả thấy vợ nhà nào sống cái kiểu vô trách nhiệm như chúng mày. Lấy chồng rồi sống chết là người nhà của gia đình bên ấy, không có cái kiểu về đây ăn vạ như thế được. Bà Ngát thương con đành lên tiếng. Nhưng mà họ nói thằng Thái gặp chuyện nên cả hai ông bà phải khóa cửa đi lên với con trai rồi. Bây giờ con mình về đó làm sao được? 5 năm theo chồng, những ngày gần gũi nhau Phương chỉ đếm trên đầu ngón tay. Từ khi ốm nghén đến ngày sinh con. Rồi cô bị bệnh phải mổ cấp cứu, chồng cô đều không ở bên cạnh. Nhiều lúc Phương nghĩ, chấp nhận lấy chồng thoát ly thì phải chịu nhiều thiệt thòi. Chỉ cần anh ấy luôn yêu thương mẹ con cô là đủ lắm rồi. Nhưng cô đâu biết được rằng chồng cô đang sống bên cạnh người yêu cũ, cũng là người tình của anh trên thành phố.
Họ đã có với nhau một thằng con trai gần 2 tháng tuổi. Cả bố mẹ chồng cô cũng đang ở đây chăm bẵm thằng cháu đích tôn của họ mà cô không hề hay biết. Lúc mà Thái đang đắm chìm trong hạnh phúc hoàn hảo nhất thì Phương đã tiêu cạn thanh xuân của cô mất rồi. Những năm tháng con gái rực rỡ đã trở nên tàn úa chỉ vì cô sống trong mòn mỏi chờ đợi. Rồi cô không biết mình có nên hy vọng vào cuộc hôn nhân này nữa hay không. Cô không dám thất vọng vì chưa bao giờ nghe thấy một tiếng nặng lời hay mắng mỏ từ chồng. Chỉ là anh cứ bắt cô phải sống trong cảnh như người vợ hờ, có chồng cũng như không tưởng ấy năm trời. Nhưng cho đến giờ phút này, cô không hiểu cuộc hôn nhân của mình nó đang đi đến đâu. Thái không về nhà, cũng không gọi điện. Hình như anh đã quên mất sự có mặt của mẹ con cô trên đời này thì phải. Ban ngày cô đi làm tại một nơi đầy khói bụi, tối về nhà rửa lỗ mũi, hôm thì đỏ lòm màu bụi gạch, hôm thì đen xì màu khói than. Đêm đến, cô ôm con khóc thầm, nhớ chồng đến cồn cào ruột gan. Rồi cô thiếp đi khi mơ thấy Thái về, đưa mẹ con cô đi chơi, đi mua quần áo mới cho con gái. Rồi chuyện lớn đã xảy ra, ông bà Lâm về quê gọi điện con dâu đến nói chuyện. Bà nói Thái vì sơ suất nên đã làm hỏng một cái máy gì đó rất quan trọng trong bệnh viện. Nếu bây giờ không có tiền nộp vào e rằng phải ngồi tù, nên chỉ còn cách ông bà phải bán nhà. Phương nghe xong rụng rời cả chân tay. Cô muốn khóc mà không thể khóc được. Bà Lâm nói tiếp: nếu con không muốn liên lụy thì hãy ký vào đơn ly hôn. Chúng ta cũng hết cách rồi. Phương lặng người. Cô nói muốn gặp Thái, nhưng ông bà bảo không gặp được. Phương dứt khoát không ký vào đơn ly hôn. Cô muốn đợi Thái quay trở về, dù bao lâu cô vẫn đợi. Thấy con dâu khóc lóc, bà Lâm cảm động lắm. Bà nói tiếp: thế ông bà bên nhà đã cắt đất cho con chưa? Dạ chưa ạ. Con nhớ xin ông bà lấy một đám. Nếu sau này hai đứa còn thương nhau thì còn tí vốn, chứ bố mẹ già bố mẹ chết chỉ thương con sâu thôi. Bà khóc đỏ mắt, làm Phương đau lòng thực sự. Vậy là gia đình nhà chồng cô xảy ra chuyện lớn mà cô không hề hay biết làm gì để giúp đỡ họ trong lúc này. Vì đất ở mặt đường có giá trị hơn ở trong làng, bố mẹ Phương bán đi một đám đất, sau đó cắt cho cô một đám, rồi thêm tiền cất cho mẹ con cô gian nhà nhỏ đủ ở. Các dì lần lượt đi lấy chồng. Bé Sâu càng lớn càng xinh và rất ngoan. Phương vẫn tần tảo đi làm thuê kiếm tiền nuôi con. Cô cũng đã quá quen với việc mình vất vả một mình nên không bao giờ than vãn dù chỉ một lời. Bà Ngát nhìn con gái sống cảnh dở dang, đã có người nói ra nói vào rằng cô ly hôn quách đi cho xong, rồi xem có ai thương thì đi mà lấy chồng. Biết đâu mà chờ thằng chồng hở hững ấy cho phí cả cuộc đời. Rồi cuối cùng cô không muốn cũng phải ký vào giấy ly hôn, với lý do bà Lâm tự nghĩ ra. Bà nói nếu còn thương nhau thì sau này mọi chuyện yên ổn, hai người sẽ có thể tái hợp. Bà Lâm sau khi bán hết nhà cửa, mang tiền lên thành phố ở hẳn với con trai và cháu đích tôn. Nhưng bà cũng rất tỉnh táo. Bà không dễ gì mà đưa tiền cho Tuyền. Bà nói rằng việc mua nhà là phải bàn bạc, bà phải tự mình xem và nhà phải đứng tên của bà. Nhưng Tuyền cũng không vừa, tuổi đời cô còn trẻ. Cô không có nhiều kinh nghiệm sống bằng bà, nhưng thủ đoạn cuộc đời thì làm sao bà có được bằng cô. Bà cũng chỉ là mụ già nhà quê mà thôi. Tuyền hẹn ngày để ông bà Lâm đi xem nhà. Hôm ấy Thái phải trực, cô ở nhà bế con, còn hai ông bà tới chỗ hẹn. Ngôi nhà 3 tầng nằm trong con ngõ phố khá rộng rãi. Chủ nhà nói sắp chuyển chỗ ở nên muốn bán gấp, có thể giảm giá nếu hai bên thỏa thuận nhanh chóng. Bà Lâm có vẻ rất thích ngôi nhà đó, vừa rộng rãi lại gần bệnh viện tiện cho Thái và Tuyền đi làm. Với lại ngõ phố rộng, sau này chúng nó có muốn mở phòng khám chắc cũng khá hợp lý. Nhưng mỗi tội bên kia đòi giá hơi đắt. Bà nói cần phải về bàn bạc thống nhất với gia đình đã. Buổi tối khi cả nhà đang ăn cơm thì Tuyền có điện thoại. Cô ra ngoài nghe một lúc rồi quay trở vào nói: bên chủ nhà có nói nhà mình có thể đặt cọc nửa tiền,
rồi chuyển tới ở luôn. Khi nào trả nốt thì họ trao sổ đỏ cho mình. Bố mẹ và anh xem như thế nào ạ? Vì họ cũng đang cần tiền để cọc chỗ khác nên mới vội. Nếu chần chừ con sợ họ gọi người khác thì cũng tiếc ạ. Bà Lâm hỏi lại. Thế giá cả thì sao? Họ có bớt cho không? Không bớt đâu mẹ ơi. Họ cần bán nên giá đó là thấp nhất rồi. Nếu không chỗ đó thì phải hơn tiền mẹ ạ. Bà Lâm gật gù. Đúng là đất thành phố có khác. Nhà bà rộng mênh mông mấy sào vườn, bán đi cũng chỉ đủ mua mỗi cây nhà, không còn tí sân nào. Chuyện mua nhà cũng chỉ có bà và Tuyền bàn nhau là chính. Ông Lâm ăn xong thì chỉ thích ngồi xem tivi, còn Thái thì lại chúi đầu vào cái máy tính. Bà Lâm lo lắng, bỏ hết tiền ra mua nhà, rồi sau này ông bà sẽ không còn đồng vốn nào. Tiền bán ruộng, bán trâu, bán lợn gà đã tiêu hết sạch vào thằng cháu mất rồi. Như hiểu được băn khoăn của bà, Tuyền nói. Ui giời, mẹ lo gì, Cubi 6 tháng là con đi làm rồi. Lương hai vợ chồng con thừa chi tiêu cho cả nhà. Sau này ổn định, chúng con mở phòng khám làm thêm buổi tối với ngày nghỉ cuối tuần nữa. Mẹ cứ lo sức khỏe để bế cháu đi, còn mọi việc cứ để chúng con lo. Nghe Tuyền vẽ tương lai phơi phới, bà Lâm thấy yên tâm phần nào. Dù gì nó có học vẫn có hơn. Nó hiểu biết và tính toán đâu ra đấy, chứ không đần độn như con Phương. Hôm người bán nhà đem giấy tờ đăng ký kết hôn đến, bà Lâm lấy số tiền 500 triệu đưa cho Tuyền. Sau khi đếm xong, chủ nhà nói. Bây giờ chị đưa cho em 200 nữa để em ghi vào giấy tờ luôn. Số còn lại là 300 triệu. Sau khi trả nốt em sẽ sang tên sổ đỏ cho chị. Bà Lâm hỏi lại. Tại sao hôm trước cô nói đưa trước nửa tiền thôi kia mà, hôm nay lại nói đưa thêm là sao? À, em quên không nói. Vì bên kia em thiếu tiền cọc nên mới cần. Thì trước sau gì cũng thế. Chị đưa em trước thì sao khỏi phải đưa chứ có sao đâu. Ngày mai anh chị và các cháu có thể chuyển đồ sang được rồi đấy ạ. Sau khi đếm đủ 700 triệu, hai bên cùng ký vào giấy tờ mua bán. Thế là việc mua nhà đã thành công tới 90% rồi. Ngày chuyển đến nhà mới là ngày vui nhất đời của bà Lâm. Cuối cùng thì bà cũng chính thức có một căn nhà trên thành phố. Những ngày này cuộc sống của gia đình bà Lâm thật vui vẻ và ấm cúng. Bà nghĩ về cuộc đời vất vả trước đây của mình mà cảm thấy ngán ngẩm. Nay một bước ra đường nhựa, nắng mưa chỉ có ở trong nhà, không phải lội ruộng bốc đất chai tay nữa. Tuyền đi mua cho bà mấy bộ quần áo lụa rất đẹp, cả ngày mát mẻ sạch sẽ, nấu nướng thì bếp ga, bếp điện. Thích ăn gì ra ngay ngoài ngõ là có thể mua đủ thứ trên đời. Ôi, cuộc sống trên thành phố khối người mơ ước mà không được. Chẳng hay cuối đời bà lại được hưởng sung sướng đến thế này kia chứ. Vài tháng sau, không thấy chủ nhà quay lại lấy nốt tiền và giao sổ đỏ. Bà Lâm hỏi thì Tuyền nói. Con gọi rồi, cô ấy tận trong Nam đang còn bận một số việc quan trọng. Ít ngày nữa mới ra ngoài này được mẹ ạ. 3 tháng sau, rồi 4 tháng sau vẫn không thấy chủ ngôi nhà cũ quay lại. Bà Lâm tặc lưỡi nghĩ. Mua bán đã có giấy tờ ký kết đàng hoàng. Mà điều quan trọng là mình đang ở trong căn nhà này, lo gì? Mấy hôm bà Lâm đang bế cháu ngồi xem tivi. Tuyền hớt ha hớt hải cầm điện thoại, chạy từ trên tầng xuống, miệng mếu máo vừa nói vừa khóc. Mẹ trông hộ con với. Con phải tới bệnh viện ngay, bố con mổ tim cấp cứu. Em con vừa gọi điện thông báo ạ. Nói rồi Tuyền lại chạy lên gác, rồi chân tay luính quính run rẩy xách cái túi chạy ra ngoài cửa. Nhìn thái độ của Tuyền, bà Lâm hiểu rằng cô đang rất lo lắng. Bà nói. Con cứ yên tâm vào trong đó với ông đi. Cháu ở nhà đã có ông bà rồi, yên tâm đi. Tuyền vừa khóc vừa chạy ra ngoài. Lát sau cô quay lại nói giọng run run. Mẹ ơi, vì bố con ốm đột ngột nên nhà vội gọi xe đưa đi cấp cứu, không ai kịp mang theo tiền. Mẹ có thể cho con mượn số tiền mẹ đang giữ, có được không ạ? Mẹ làm ơn giúp con đi, nếu không bố con... Nói đến đây Tuyền bật khóc nức nở. Bà Lâm cũng mùi lòng, nhưng lại lo lắng một điều. Đùng một cái người ta về lấy nốt số tiền để sang tên sổ đỏ thì lấy đâu ra. Thấy mẹ chồng im lặng, Tuyền lau nước mắt, vừa quay đi vừa nói. Thôi cũng được ạ, để con gọi cho em xem như thế nào. Mẹ đưa tiền cho con để lo chữa bệnh cho ông bên nhà.
Nhưng nếu chủ nhà về lấy nốt tiền thì con phải chạy đấy nhá. Chỉ chờ có thế, Tuyền quay ngắt người lại cúi đầu nói nghẹn ngào. Con ngàn lần cảm ơn mẹ. Vậy là bố con được cứu sống rồi. Xong công việc, chị em con sẽ lo hoàn lại số tiền cho mẹ, nên mẹ yên tâm ạ. Bà Lâm lên phòng lấy số tiền đưa cho con dâu. Bên ngoài vui vẻ, nhưng trong lòng có vẻ hơi tiếc. Đây, 200 triệu đấy, con đếm đi. Bà vẫn giữ lại 100, vì bà nghĩ mổ tim thì cũng chỉ hết bấy nhiêu là cùng. Tuyền đưa hai tay cầm số tiền từ mẹ chồng rồi nói. Gia đình con xin cảm ơn bố mẹ nhiều ạ. Rồi cô bỏ tiền vào trong sách mà không cần đếm. Sau đó chạy ra ngoài bắt xe ôm. Bà Lâm thở dài. Đang yên đang lành lại xảy ra chuyện làm mệt hết cả người. Không biết là ông ấy có qua khỏi không, chứ đã mổ tim là cũng nguy hiểm lắm. Nói dại nếu ông ấy mà chết thì mình đòi tiền cũng ngại. Cầu cho ông ấy tai qua nạn khỏi mà trở về nhà với vợ con. Đêm hôm ấy Thái phải trực trong bệnh viện, Tuyền cũng phải ở lại chỗ bố nên chỉ có hai ông bà ở nhà. Thằng bé nhớ hơi mẹ nên khóc cả đêm. Hai ông bà thay nhau bế cháu đi dong từ tầng 3 xuống tầng 1. Bụng thì đói nhưng nó không chịu ăn sữa ngoài, mà cứ khóc ngằn ngặt khan cả tiếng. Gần sáng nó mới chịu nằm yên. Hai ông bà vừa thiếp đi thì chợt có tiếng chuông cửa. Một thanh niên gầy gò, có đôi mắt trũng sâu, hoáy đảo như giang lạc cất tiếng hỏi. Cho hỏi có phải nhà của cô Tuyền đấy không? Ông Lâm mệt mỏi trả lời. Tuyền nó là con dâu tôi. Anh tìm nó có việc gì? Nó đang ở trong bệnh viện rồi. Con dâu à? Người đó phá lên cười, sau đó nói tiếp. Cháu tưởng nửa tháng nữa cô ta mới đi làm kia mà. Không, ông cụ bên nhà đang mổ tim cấp cứu trong đó. Bỗng người đó hơi cau mày, lát sau nói. Vậy cháu ra ngoài này một lúc khác cháu quay lại. Ngày hôm ấy thằng bé khóc nhiều quá, bà Lâm đành phải gọi cho Tuyền. Về tới nhà cô lau bảo. Ông bà phải khắc phục dần cho nó quen. Không tới đây con đi làm thì cũng gọi con về chắc. Bà hỏi thăm tình hình sức khỏe của ông thông gia. Tuyền nói bố cô ổn rồi, và số tiền mà bà cho cô mượn, khi nào người ta về lấy nốt tiền nhà, cô sẽ có trách nhiệm lo đủ, không thiếu một đồng. Thấy con dâu với vẻ mặt lo lắng mệt mỏi, bà nghĩ rằng nó thức trông ông cụ trong viện, rồi vì lo sức khỏe cho bố nên mới phờ phạc ra thế kia. Rồi cũng đến ngày Tuyền phải đi làm, hai ông bà ở nhà vất vả với thằng cháu đích tôn. Người thì bé mà tiếng thì to, nó khóc ngằn ngặt từ sáng đến tối. Được mấy hôm đầu buổi trưa, Tuyền về nhà cho con bú. Sau cô kêu trời nắng mệt mỏi nên ở luôn trong viện từ sáng đến tối mới về, mặc cho hai ông bà ở nhà đánh vật với thằng cháu khóc như xé vải. Mới có ít ngày thôi mà bà Lâm phờ phạc bạc hết cả tóc. Cái ngày Phương nuôi con bé Sâu, bà không hề phải động chân động tay vào nó dù chỉ một lần. Bà nhớ ra hình ảnh, hình như nó rất ngoan, chứ nào đâu có quấy khóc nhiều như thằng nhỏ này. Đúng là nuôi con nhà thành phố không đơn giản một chút nào. Tuyền cứ đi làm từ sáng tới tối. Có hôm cô la cà với đám bạn đến muộn mới về. Lúc ấy bà Lâm đã cơm nước tinh tươm, tắm rửa cho cháu sạch sẽ rồi. Cô về chỉ việc bế con rồi vào phòng đóng cửa lại. Thức ăn hàng ngày bà vẫn phải chi. Hết bỉm sữa của cháu bà cũng phải lo. Vì Tuyền nghỉ sinh nên không có lương. Một mình Thái cũng không đủ chi cho cả nhà, gồm 4 miệng ăn người lớn cùng với thằng con hơn 6 tháng tuổi. Buổi chiều hôm ấy, sau khi hết giờ làm việc ở bệnh viện, Tuyền chạy xe lòng vòng rồi vào cửa hàng mỹ phẩm chọn mua mấy thứ. Bỗng cô giật mình vì có ai đó gọi đúng tên của mình. Tuyền, nhiều tiền thế em, cho anh xin bát phở nào. Tuyền vội quay ra ngoài, nét mặt chuyển màu trắng bệch. Người đó nói tiếp. Mấy hôm trước anh có đến nhà mới tìm em. Có bà già chồng em nói bố em đang cấp cứu trong bệnh viện. Chuyện đó có thật không đấy? Tuyền dắt xe ra rồi nói rít qua kẽ răng. Chúng ta ra ngoài kia nói chuyện. Tuyền cứ thế chạy xe ngoài đường. Người thanh niên dường như không chịu được nữa, liền tiến đến ngang với Tuyền rồi nói. Em định đưa anh đi đâu thế?
có cần anh gọi chồng em đến không? Tuyền từ từ chậm rãi rẽ vào chiếc ghế đá bên đường rồi ngồi xuống. Cô nghiến răng nói: Anh cần gì? Gã đàn ông cười khẩy: Thì vẫn như mọi lần thôi, anh cần tiền. Bỗng Tuyền sùi bọt mép nói gằn giọng: Tôi đã cho anh số tiền gấp mấy lần khi hợp đồng, vậy sao anh còn không tha cho tôi? Đơn giản thôi, vì em cần bí mật, còn anh cần tiền. Em đã lấy được tên bác sĩ vừa đẹp trai vừa giàu có. Số tiền ít ỏi đấy có đáng là bao so với hắn đâu. Anh nhầm rồi, hắn ta không giàu có như anh tưởng đâu. Cho nên nốt lần này chúng ta coi như không quen biết. Nếu không tôi sẽ báo công an bắt anh vì tội tống tiền đấy. Gã đàn ông cười đèo giả: Vậy em không sợ anh nói ra bí mật của chúng ta cho nhà chồng em biết à? Mà anh nghe nói bố em vẫn đang rất khỏe mạnh kia mà, đâu có bị mổ tim cấp cứu gì đâu nhỉ? Tuyền ném cho gã một tẹp tiền mỏng rồi rít lên: Có giỏi mày cứ thử đi, rồi cả hai chúng ta cùng độn thổ luôn một thể. Bà mày đây ít sợ lắm nhá. Tuyền nổ máy rồi trở về nhà. Tuy mạnh miệng vậy thôi chứ trong lòng cũng đang run lên vì sợ. Nhưng cô chắc chắn rằng hắn ta sẽ chưa dám manh động, bởi vì hắn vẫn luôn muốn moi tiền ở cô. Cả đêm hôm ấy Tuyền không ngủ được. Thằng bé chốc chốc lại đòi bố, làm cô càng bực mình. Cô trằn trọc mãi, nghĩ nát óc mà không tìm ra cách bịt miệng thằng nhân tình nghiện ngập kia. Ngày Thái cưới vợ, Tuyền vì buồn nên hay la cà uống rượu ngoài quán cho quên nỗi buồn thất tình. Rồi cô gặp Trấn. Trong một lần say khướt, thế rồi họ trở thành một cặp từ khi nào. Mặc dù vậy cô vẫn luôn tìm cách tiếp cận với Thái. Rồi cô nghe anh tâm sự về chuyện gia đình mình. Tuyền đã dắp tâm muốn chiếm đoạt anh bằng được. Chính cái đêm Phương đau bụng đẻ, Tuyền là người nghe điện thoại của Thái khi ông Lâm gọi đến. Nhưng cô đã im lặng mà không nói cho anh biết. Thái là người quá vô tâm. Anh chỉ biết làm việc như một cái máy và để người khác điều khiển mình. Anh yêu Tuyền mù quáng mà không hề hay biết trong con người cô ta là người như thế nào. Anh nghe bố mẹ thèm thằng cháu đích tôn. Anh sợ cái cảm giác bị họ hàng khinh thường mình là không có con trai, để mỗi lần có công việc lại bị chê trách và bị xếp ngồi xuống chiếu chứ không được ngồi bàn ghế hẳn hoi. Thế là anh đã bị Tuyền gài bẫy một cách dễ dàng. Tại quê nhà, Phương vẫn lầm lũi xuống lò làm thuê để kiếm tiền mỗi ngày. Cô không từ một việc gì, chỉ trừ những ngày mưa to gió lớn thì mới nghỉ thôi. Ở quê cô có dải đất bồi ở trên đê rất rộng. Nơi ấy có hơn chục cái lò gạch thủ công mọc lên. Chủ lò là những người dân, họ mua đất của xã tính theo năm. Họ thuê đội gạch máy, đội đống than, đội gánh gạch vào và ra lò. Còn những người làm công nhật như mẹ con Phương thì tất tần tật, cứ có việc gì là làm việc ấy. Từ kiệu gạch, tức là đảo gạch mộc, từ các kiêu cho khô đều, đến lên cáng than, phơi củi, đẽo gạch phồng, dọn xỉ. Nghĩa là cứ có việc gì làm thì làm. Bữa trưa chủ lò nấu cơm cho ăn, hết ngày thì được tính tiền. Tuy vất vả nhưng lại có tiền tiêu, nên ai cũng mải miết làm việc quên cả mệt nhọc. Trong số những chủ lò gạch ấy, có người ở quanh xã, có người khác huyện. Đặc biệt có một người ở rất xa cũng đến mua đất làm lò. Nghe nói anh ta có vợ và một cô con gái lên 10 tuổi, nhưng vợ sang Đài Loan làm hợp đồng rồi lấy chồng luôn bên đó không về nữa. Một mình anh nuôi con gái từ khi 3 tuổi đến giờ vẫn không chịu lấy ai. Hàng ngày anh thuê một người trông nom bao quát chung. Mỗi sáng anh chở con đi học, sau đó đi ô tô về lò gạch, chiều chở bà nội đón cháu, rồi tối muộn anh mới từ lò trở về nhà. Thường thường các chủ lò hay lấy công làm lãi, vợ nào chồng nấy. Họ làm cùng với bác thợ các công việc phụ, nên đỡ đi rất nhiều tiền thuê công nhật. Nhưng với anh Thịnh, mỗi lò gạch sau khi hạch toán chi trả tất cả, anh chỉ thu tiền lời bằng nửa các chủ lò khác. Một phần vì anh thuê hoàn toàn từ A đến Z, một phần anh rất dễ tính với anh em thợ. Lần nào trả công thợ, anh cũng thêm cho họ. Mỗi lò gạch bán xong xuôi, anh lại tổ chức liên hoan cho tất cả thợ thuyền trong lò. Những lần ấy, Phương đều báo cáo không đi ăn vì cô nói còn bận con cái. Và mỗi lần như vậy,
Thịnh lại rút tiền đưa cho Phương rồi nói: Cô cầm lấy đi, coi như suốt cô không ăn thì tôi trả tiền nhé. Thực ra đi làm suốt ngày rồi, có ngày nghỉ Phương muốn ở nhà bên cạnh con gái. Cô chở con đi chợ, mua cho nó cái nơ buộc tóc và đôi dép mới. Con bé Sâu vui lắm. Nó về nhà khoe rối rít với ông bà và dì út. Phương nhìn con mà lòng đau quặn thắt. Nó thiếu thốn tình cảm gia đình từ khi mới sinh. Nó có bố mà như mồ côi ngay từ khi còn nhỏ mất rồi. Các đội thợ bắt đầu gán ghép Phương cho Thịnh. Những lúc ấy Phương chỉ có lặng im, kệ cho mọi người muốn nói gì thì nói. Bởi vì giữa chốn ba quán, người ta nói chuyện phiếm bậy bạ là thường. Họ có nói đùa ác khẩu như sắp cãi nhau đến nơi. Nhưng cuối cùng là những trận cười đau bụng, chảy cả nước mắt nước mũi. Họ bảo chỉ có chuyện cười như vậy mới không động chạm đến ai, và chỉ có thế mới nhanh hết thời gian và quên đi cực nhọc mà thôi. Nhưng chuyện gán ghép Thịnh và Phương là không phải chuyện đùa. Bữa cơm trưa hôm ấy, có một bác lớn tuổi đứng lên trịnh trọng tuyên bố: Bây giờ tôi sẽ thay mặt cho các anh em thợ có ý kiến thế này. Chú Thịnh hoàn cảnh gà trống nuôi con, tiền nhiều không có người giữ. Cô Phương thì cũng mẹ góa con côi, đêm hôm lạnh lẽo, không có người sưởi ấm lúc ốm đau một mình thì cũng vất vả. Vậy thì tốt nhất hai người nên góp gạo thổi cơm chung. Chưa dứt lời, cả đám thợ giơ tay nói ào ào mỗi người một câu. Đúng rồi đấy, hai người cưới đi. Đoàn thợ chúng tôi đến ăn cỗ, mà không có tiền mỗi người sẽ mừng cho cô dâu chú rể một ngày công là được chứ gì. Tiếng cười nói reo hò ầm ầm, làm cho mấy tay lái xe đến chở gạch lại tưởng đám thợ của lò gạch đang cãi nhau. Mấy cô mấy chị kéo Thịnh đứng lên rồi nói: Kìa, nói đi kìa, nếu hôm nay không nói sẽ không còn cơ hội nào nữa đâu. Thịnh đỏ mặt đưa tay gãi đầu, còn Phương cứ tỉnh bơ vẫn ngồi ăn cơm như không có chuyện gì. Kệ, mọi người đùa cho vui ấy mà. Cô cần phải ăn rồi đi nghỉ một lát, lấy sức chiều còn làm tiếp. Bỗng dưng Thịnh lên tiếng, làm cả đám thợ ngồi im phăng phắc. Phương ơi, anh thương em. Anh muốn thật lòng cưới em làm vợ. Anh hứa sẽ là người cha tốt của bé Sâu. Tiếng vỗ tay vang lên, tiếng hét của đám thanh niên trong đội gạch rầm rầm như chợ vỡ. Phương há miệng không nói được câu nào. Bỗng Thịnh nói tiếp: Em cảm ơn các anh chị và các em đã ủng hộ tác thành cho em và Phương. Nhưng chuyện em thương mẹ con cô ấy là thật. Phương à, em đồng ý lấy anh nhé. Phương buông đũa xuống, hai hàng nước mắt chảy ròng ròng. Cô không biết mình đang khóc vì cái gì. Đúng là chuyện thật mà như bịa. Cô không dám tin đây là sự thật. Đúng lúc ấy cô Xiêm là người được Thịnh thuê nấu cơm cho lò lên tiếng: Kìa, đồng ý đi Phương, rồi lo mà đi chợ nấu cơm cho anh em thợ. Cô cũng mệt rồi, xin nghỉ mấy lần mà chú Thịnh chưa tìm được người thay đấy. Cả làng lại xôn xao về chuyện Phương sắp trở thành bà chủ lò gạch giàu có. Ai cũng mừng cho cô gái bất hạnh đã lỡ dở một lần vì lấy phải người chồng có cũng như không. 5 năm lấy chồng mà số lần gần gũi chỉ tính trên đầu ngón tay. Rồi nhà chồng khinh rẻ, hắt hủi. Cuối cùng thì cô cũng bị đuổi khéo ra khỏi nhà. 5 năm cay đắng làm dâu, tài sản duy nhất còn lại là bé Sâu yêu quý của cô. Nghe nói nhà nước sắp sửa cấm không cho các lò gạch thủ công hoạt động nữa vì khói lò ảnh hưởng trực tiếp đến hoa màu và sức khỏe của người dân. Nếu ai có điều kiện khả năng làm được lò sản xuất gạch theo dây chuyền và xây dựng lò đốt bằng điện thì sẽ đăng ký với tỉnh. Và Thịnh là người đầu tiên đăng ký xây dựng lò sản xuất gạch hiện đại theo quy định của nhà nước. Anh nói sau khi làm đám cưới sẽ bắt đầu kế hoạch mới và đoàn thợ cũ. Nếu ai có nhu cầu làm việc thì anh vẫn rất cần đến họ. Đám cưới của Thịnh và Phương được tổ chức rất đơn giản tại nhà bố mẹ của Phương. Khách mời gồm ruột thịt nhà cô dâu chú rể và toàn bộ đội thợ gạch của Thịnh. Trước mắt hai người sẽ ở tạm tại gian nhà của Phương. Hết năm học anh sẽ đưa con gái tới cùng với Phương.
và Phương sẽ tranh thủ kèm hai đứa con học hành. Bà Ngát nhìn con gái một lần nữa, làm dâu trong lòng vừa mừng vừa lo. Rồi không biết đây cuộc đời của nó có khác lần trước mà sống yên ổn hay không. Bởi vì Phương đã nói với Thịnh biết rằng mình đã không còn khả năng sinh con, nhưng anh vẫn chấp nhận cưới cô cho bằng được. Những ngày tiếp sau, Phương không phải vất vả làm những việc ngoài lò nữa. Hàng ngày cô đi chợ, chở con đến lớp rồi xuống lò nấu cơm cho anh em thợ. Đôi khi tiếc việc cô lại đi dọn dẹp, nhưng mấy người làm lại nói: "Cô nghỉ đi, cô làm hết rồi chúng tôi thất nghiệp hết à? Rồi ai trả lương cho chúng tôi đây?" Phương nở nụ cười hiền hậu. Suốt mấy năm trời sống trong tủi nhục cay đắng, bây giờ cô mới thấy cuộc sống này thật có giá trị. Đó là cô được người khác tôn trọng và yêu thương. Kinh tế phát triển, nhu cầu xây dựng của người dân ngày một tăng lên rất nhiều. Công việc làm ăn của vợ chồng Thịnh và Phương khá thuận lợi. Lò gạch sản xuất không kịp phục vụ khách hàng. Có nhiều tiền rồi, Thịnh bắt đầu tính mua đám đất rồi xây nhà cho gia đình nhỏ của mình. Nghe con gái và con rể nói chuyện, bà Ngát liền hỏi: "Bố mẹ cho hai đứa đám đất đó, con đem mà xây nhà. Nếu bây giờ mua đất thì sẽ tốn mất một khoản. Số tiền đó con để mà lo cho hai cháu sau này." Thịnh không ngần ngại mà đồng ý ngay. Vậy là anh chuyển gạch về và chuẩn bị thuê thợ để xây nhà mới. Dân làng lại bắt đầu bàn tán mỗi người một câu. Người thì khen bây giờ cái Phương mới đứng đầu đứng số. Lấy lần 2 chắc chắn sẽ là sướng hơn lần 1 vì cái số nó phải thế. Nhưng có người lại nói rằng Thịnh thế mà ngu, đem tiền của về xây nhà trên đất của bố mẹ vợ. Sau này nếu không ở được với nhau thì tay trắng à? Lúc ấy có mà dỡ nhà ra rồi lấy gạch chứ bê đi làm sao? Thịnh nghe nói chỉ cười. Hạnh phúc là không tính toán. Nếu có tính thật kỹ mà không hạnh phúc thì trước sau rồi cũng mỗi người một nơi. Còn nếu sau này anh và Phương không ở được với nhau thì ngôi nhà đó anh sẽ để lại cho mẹ con cô không hề tiếc nuối. Nửa năm sau, ngôi nhà khang trang hơn 100 mét vuông đã hoàn thành. Thịnh muốn đưa bố mẹ mình tới ở cùng, nhưng bà nói: "Tao còn khỏe nên muốn ở lại quê cha đất tổ. Sau này già yếu rồi, chúng bay muốn đưa tao đi đâu thì đi." Con gái của Thịnh năm nay lên lớp 6 và bé Sâu học lớp mẫu giáo lớn. Hai chị em chơi với nhau rất hợp. Vì lớn rồi nên Chip rất biết nhường nhịn em. Tan học hai chị em được ông bà đón về nhà tắm rửa, chơi với nhau cùng đợi bố mẹ về ăn cơm. Phương đang sống những ngày rất hạnh phúc, tưởng chừng cuộc sống êm đẹp cứ thế trôi đi. Nào ngờ những rắc rối lại bắt đầu len lỏi vào cuộc sống của vợ chồng cô. Tối hôm ấy, một chiếc ô tô từ đâu đỗ trước cổng nhà bố mẹ Phương. Người đàn ông đeo kính cận gầy gò bước xuống. Anh đi thẳng vào trong nhà. Bà Ngát giật mình khi nhận ra đó chính là Thái, chồng cũ của Phương. Bà chưa kịp hỏi thì Thái đã cất giọng run run: "Mẹ, là con đây. Con ngàn lần xin lỗi gia đình ta và em Phương. Hôm nay con về đây khẩn cầu bố mẹ một việc ạ." Nhìn bộ dạng của Thái, bà hiểu được rằng anh ta đang gặp chuyện chẳng lành. Bà chưa kịp hỏi thì hai mắt Thái đỏ hoe, giọng run run: "Bố con không may gặp bạo bệnh vừa mới mất rồi. Nhà của bố mẹ con đã bán. Con gọi điện nhưng họ hàng bên con không ai chấp nhận cho đưa thi hài của bố con về làm ma. Con chỉ còn cách đưa bố con về đây, nhờ bố mẹ cho con xin được làm lễ an táng bố con tại đây ạ. Xin bố mẹ rủ lòng thương." Bà Ngát nghe mà rụng rời tay chân. Tại sao gia đình Thái lại xảy ra cơ sự như thế này kia chứ? Trước đây ông bà ta là người giàu có nhất nhì ở cái làng Vòng. Cả làng nhìn vào ai cũng mơ ước được một phần của gia đình bà. Kinh tế vững chãi từ trước, có thằng con học hành tử tế, làm bác sĩ hẳn hoi. Khi con gái bà bước vào đó làm dâu, ai cũng mừng thầm rằng cuộc sống sau này nó sẽ nở mày nở mặt. Vì gia đình nhà chồng nó có nề nếp, có thằng chồng học cao hiểu rộng. Vậy mà con gái bà đã phải ra đi trong tủi nhục. Tưởng rằng Thái lấy vợ trên thành phố, cuộc sống sung sướng nên mới bán nhà ở quê để lên thành phố ở. Tại sao bây giờ bố của anh chết
mà cũng không có chỗ để làm ma, mà phải tới nói năng với gia đình bà. Bà chưa kịp trả lời thì ông đã nói gay gắt. Không được, họ hàng nhà anh còn không chấp nhận thì nhà tôi là cái gì chứ? Chẳng phải trước kia gia đình anh đã hắt hủi con gái tôi sao? Bây giờ anh còn dám vát mặt đến đây nhờ vả gia đình tôi nữa à? Thái định quay người toan bước đi thì bà Ngát gọi giật giọng. Con đứng lại, bây giờ ông ta đang nằm ở đâu? Dạ bố con đang nằm ở trên ô tô ngoài kia. Nếu bố mẹ không đồng ý, con sẽ ra ngay ủy ban ạ. Chỉ e rằng bây giờ trời tối rồi nên... Bà Ngát nói. Cứ đưa ông vào trong nhà này. Rồi bà quay ra nói với ông. Thôi ông ạ, nghĩa tử là nghĩa tận. Chẳng gì trước đây chúng ta cũng đã làm 5 năm thông gia với nhà bên ấy. Bây giờ họ không có chốn có nơi, vậy thì coi như mình làm phúc một lần đi ông. Bà Ngát báo cho vợ chồng Phương biết. Sau đó cả gia đình cùng bàn việc và làm đám ma cho ông Lâm. Đúng là đời không biết đâu mà lần. Sống thì sung sướng, mà đến khi chết không có chỗ để mà làm ma. Tuy chưa biết đầu đuôi câu chuyện ra sao, nhưng cả làng cả xóm ai cũng xót thương cho số phận như ông. Nhưng họ còn thắc mắc, nhưng chưa biết hỏi ai. Đó là không thấy bà Lâm về chịu tang chồng, còn vợ con của Thái nữa chứ. Chính quyền xã đã tới kết hợp với gia đình bà Ngát làm đám tang cho ông Lâm. Thái mặc đồ tang quỳ xuống cúi lạy bố mẹ của Phương, rồi nói trong tiếng khóc nghẹn ngào. Con đội ơn gia đình nhiều lắm. Nay con xin phép về với mẹ con đang ở một mình trong nhà trọ. Mẹ con bị đột quỵ, hiện giờ đang phải ngồi xe lăn nên mới không về chịu tang bố con được. Con xin phép về đây ạ. Phương nhìn Thái mà xót xa trong lòng. Người mà trước đây cô đã từng gọi là chồng đang quỳ dưới chân bố mẹ cô. Tại sao cuộc đời anh lại ra nông nỗi này? Cô tưởng rằng anh vứt bỏ cô để đến với cuộc sống hạnh phúc hơn kia mà. Tại sao anh cứ để cho cô phải suy nghĩ nhiều đến như vậy? Những ngày tháng qua, gia đình anh đã xảy ra những biến cố gì? Họ còn khổ ải hơn cả cuộc đời cô nữa hay sao? Thái tuy học rất giỏi, nhưng chỉ học giỏi thôi thì vẫn chưa đủ. Trong cuộc sống hàng ngày, anh vô tâm mọi thứ. Ngoài giờ làm việc, anh về nhà có gì ăn nấy, không khi nào đòi hỏi, nhưng lại không hề biết quan tâm đến người khác. Cũng chính vì vậy mà cuộc hôn nhân của anh và Phương mới đổ vỡ đến đau lòng. Sau khi có con trai với Tuyền, anh nghe mẹ về ly hôn với Phương, rồi chính thức đi đăng ký kết hôn với Tuyền. Nhưng anh đâu biết được, cuộc đời của anh từ lúc đó đã bị Tuyền dắt mũi. Để rồi một hôm, sau khi hết giờ làm việc, anh về nhà thấy một người thanh niên đang cãi cọ với vợ mình trong nhà. Anh nghe tiếng Tuyền quát lớn. Tôi không có tiền, anh mau đi đi. Người đàn ông bám vào tay Tuyền, hắn cười nhạt. Em muốn anh nói cho tất cả mọi người ở đây biết chuyện phải không? Anh mới là bố của thằng bé. Lúc đó em còn sống được yên ổn với thằng chồng bác sĩ của em nữa hay không? Tuyền giận dữ nhìn chằm chằm vào mặt gã đàn ông. Nếu có thể, chắc cô sẽ xông tới và vào miệng hắn mấy cái rồi. Nhưng ngay lúc này, cô cố bình tĩnh đáp. Ai cho phép anh theo dõi tôi? Biến khỏi đây, vì lúc này tôi không có tiền. Để lúc khác tôi sẽ gửi vào tài khoản của anh sau. Tên kia vẫn không buông tha. Hắn rút điện thoại ra và nói. Đọc số mới để anh lưu vào, rồi sẽ gọi cho em lúc cần. Gã đàn ông nhếch mép cười rồi quay ra. Vừa lúc ấy Thái bước vào nhà. Hắn lủi thật nhanh ra ngoài rồi đi mất hút. Thái cất tiếng hỏi Tuyền. Chuyện hắn ta vừa nói là sao em? Mặt Tuyền cắt không còn một giọt máu. Giọng cô ta run run. Anh đừng nghe hắn nói láo. Thực sự vì em nợ gã ít tiền nên hắn dọa nói linh tinh vậy thôi. Anh phải tin em. Hình như không kìm nén được nữa rồi. Thái thẳng tay tát vào mặt Tuyền một cái thật mạnh. Cô ta kêu ối một tiếng, rồi lấy hai tay bưng mặt, một bên má đỏ lên vì bị đòn, khóe miệng rơm rớm máu tươi. Tuyền đứng bật dậy gào lên. Tại sao anh dám? Bằng chứng đâu? Tội tình gì mà anh dám đánh vợ? Đúng là đồ vũ phu. Lúc này dường như cơn điên lên tới đỉnh điểm.
Anh xông vào túm tóc, kéo vợ ra đằng sau, đôi mắt giận dữ nhìn chăm chăm vào Tuyền rồi hỏi. Nói mau, nếu không thì đừng trách tôi ác. Thằng Bi có phải con tôi không? Ngày mai tôi với cô đưa nó đi xét nghiệm. Nghe đến câu này Tuyền sợ rúm người lại. Lúc này bố mẹ anh mới từ trên gác chạy xuống. Thấy ồn ào, con trai có vẻ giận dữ. Con dâu trên mặt có dính máu, tóc tai bù xù. Bà hỏi. Này, có chuyện gì thế? Vợ chồng đóng cửa bảo nhau, tại sao lại đánh lộn? Chúng mày ăn no rồi dựng mỡ à? Thái hậm hực ngồi xuống ghế. Lát sau lấy lại chút bình tĩnh rồi nói tiếp. Tôi để cho cô tự nói sự thật trước mặt bố mẹ tôi, sau đó xéo khỏi đây. Bằng không tôi cho cô không đi bộ nổi nữa đâu. Tuyền quỳ xuống nền nhà khóc lóc van xin. Thằng Bi nó là cháu của mẹ, con nói thật đấy. Chồng con đi nghe kẻ xấu nói linh tinh mẹ ạ. Hình như không thể chịu đựng được thêm nữa, Thái rít lên. Nếu cảm thấy không nói được những lời nói cho dễ nghe thì câm đi. Chưa bao giờ ông bà thấy Thái lại nóng giận như lúc này. Và cũng chưa bao giờ anh xuống tay đánh ai, nhất là phụ nữ. Chắc là có chuyện gì ghê gớm lắm mới làm anh giận dữ đến mức độ mất bình tĩnh như thế. Bố mẹ anh ngồi ngây người vẫn chưa hiểu đầu đuôi. Họ chỉ biết rằng trong cái nhà này đang xảy ra một chuyện gì đó rất nghiêm trọng. Cô con dâu mới xinh xắn hoạt bát đang giấu họ một điều gì đó. Lúc này Thái như người bị điên, đầu óc anh căng ra như dây đàn sắp đứt, tim đập loạn xạ không kiểm soát được nữa. Vậy ra bấy lâu nay anh đổ vỏ cho thằng bồ của con vợ lăng loàn kia ư? Thằng Bi nó không phải là con anh. Vậy thì tại sao gia đình anh lại không biết? Bố mẹ anh sẽ ra sao nếu như biết được sự thật này? Nhưng chuyện sẽ giấu được bao lâu? Vì sự thật thì mãi mãi vẫn là sự thật. Vừa lúc ấy cô Bi khóc đòi mẹ. Tuyền vẫn ngồi trơ ra mà không biết đường ra bế con. Bà Lâm bế cháu đi lại ru mãi mà nó không nín. Bất thờ Thái trợn mắt quát lên. Bế con cô rồi cút khỏi nhà tôi ngay. Lúc bấy giờ hai ông bà Lâm mới bàng hoàng nhìn Thái, rồi lại nhìn Tuyền. Bà Lâm run run cất tiếng hỏi. Con nói vậy là sao? Thằng Bi nó là cháu nội của mẹ kia mà. Nó không phải là con của con. Cô ta lừa gia đình mình bấy lâu nay mà không ai biết. Bà đưa mắt nhìn anh rồi quay ra ngoài nhìn như vô định. Ông cũng thất thần không kém. Chuyện quái gì đang xảy ra tại nhà ông thế này? Con yêu tinh đội lốt người kia nó dám lừa gạt cả gia đình này ư? Vậy là ông bà không hề có thằng cháu đích tôn nào. Không thể được, đây không phải là sự thật. Đúng lúc ấy Tuyền đứng phắt lên, mặt cô đanh lại rồi nghiến răng ken két nói. Tôi đã xin anh rồi nhưng anh cố tình dồn tôi đến đường cùng. Vậy thì tôi cho các người biết, người ra khỏi nhà là các người chứ không phải là tôi. Nói rồi cô ta phá lên cười như điên như dại, đầu óc xù ra, mặt trắng bệch như cái xác không hồn. Đúng rồi, căn nhà này tuy bà đã trả 700 triệu, nhưng sổ bìa đỏ bà chưa được cầm trên tay. 700 triệu ngày ấy, nó lớn lắm. Bỗng bà quăng thằng bé vào lòng Tuyền rồi quát lên. Cô nói láo, tiền tôi trả gần hết, có giấy tờ ký kết hẳn hoi. Cô nói ai ra khỏi nhà? Tuyền nuốt nước mắt, nói ngắt quãng. Bà trả tiền gần hết, nhưng bà có bằng chứng gì chứng tỏ nhà này là của bà? Giấy tờ ư? Bà tìm cái người đã ký với bà mà nói chuyện. Còn tôi không biết gì hết. Trong ngày mai các ngươi phải rời khỏi đây, nếu không tôi sẽ báo công an. Bà Lâm sấn đến bên Tuyền, túm tóc cô vật ngược ra đằng sau, rồi hai tay vả tới tấp vào mặt vào miệng cô. Tuyền cũng không phải vừa, sức thanh niên cô bật lại bả dễ như chơi. Thế là hai người đàn bà đánh nhau chí chóe trước mặt hai người đàn ông. Thái thấy vậy ôm lấy mẹ mình rồi quay ra tát cho Tuyền mấy cái như trời giáng. Tuyền vơ mấy chiếc chén trên bàn định ném thì ông Lâm giữ lại. Cô hét lên. Các người muốn tôi gọi về công an về tội hành hung hay không? Nghe nói đến công an, Thái liền ra hiệu cho bố mẹ mình dừng lại và bảo họ lên gác. Đầu óc anh lúc này không nghĩ được gì hơn. Anh thở hổn hển rồi ra ngoài dắt xe, cứ thế đi lên trên đường. Anh đi mãi, rồi tự dưng dừng trước một quán nhậu. Anh đi vào gọi thức ăn, một chai rượu, cứ thế ngồi uống mà không ăn một miếng gì.
Anh uống vào đến đâu, đầu óc lại tỉnh như sáo đến đó. Người ta bảo càng uống càng say, nhưng tại sao anh lại tỉnh thế này? Anh muốn say để quên hết đi mọi việc trên đời, và có thể ngủ luôn đi cũng được, càng tốt. Đêm ấy vì say không biết gì nên anh ngủ tại quán rượu luôn. Điện thoại anh có người gọi đến liên tục, nhưng anh không hề hay biết vì đã uống quá nhiều. Mãi tới khi có người lay gọi rồi, nói tới nhà anh gặp chuyện, anh mới bật dậy ngồi ngơ ngác hỏi: Nhà tôi có chuyện gì cơ chứ? Anh về đi, công an gọi vào máy của anh nãy giờ. Vợ anh bị họ giữ lại vì tội giết người. Nghe tới câu này thì bỗng dưng Thái tỉnh táo hẳn. Anh bàng hoàng rụng rời tay chân. Lại chuyện gì nữa đây? Ngay đêm ấy, Tuyền gọi điện cho gã tình nhân hẹn đến nhà nghỉ, rồi cô sẽ cho hắn ta tiền. Sau khi ân ái và chuốc cho thằng bồ no say, vừa tình vừa rượu, Tuyền dùng một con dao gọt hoa quả đã chuẩn bị sẵn, đâm liên tiếp vào ngực của gã, làm nạn nhân chết ngay tại chỗ, sau đó bỏ trốn. Ngay đêm đó, Tuyền đã bị công an tóm gọn, cũng không thể chối cãi vì hành vi giết người có chủ bụng của mình. Thái run rẩy trở về nhà. Bà Lâm sau khi biết được toàn bộ sự thật thì không chịu đựng được và đã bị đột quỵ ngay sau đó. Còn ông Lâm thì lên cơn đau tim đột ngột. Mặc dù không còn sức, nhưng Thái vẫn phải cố đưa bố mẹ mình vào viện. Đồng nghiệp của anh không quản ngại mà thay nhau chăm sóc, cấp cứu cho hai ông bà. Lúc này Thái như cái xác không hồn. Cô Bi được một đồng nghiệp của Thái đón về nhà trông hộ vài bữa. Bà Lâm đã qua cơn nguy kịch, nhưng để lại di chứng nói ngọng và phải ngồi xe lăn. Còn ông vẫn thở bằng máy và có tiên lượng rất xấu. Bạn bè của Thái thương hoàn cảnh của anh lúc này, tìm thuê cho gian nhà trọ đến chuyển đồ đạc giúp anh. Cuối cùng mọi người mới vỡ lẽ. Căn nhà 3 tầng đó là của dì họ của Tuyền. Tất cả gia đình đang sống bên nước ngoài. Tuyền đã thuê người giả làm chủ nhà để làm hợp đồng mua bán với bà Lâm. Số tiền ấy cô sẽ chia cho người đó một phần, còn lại cô cuống ăn chơi để bịt miệng gã nhân tình. Và cuối cùng cô phải trả giá với hành động điên rồ của mình trong trại giam. Sau sự việc bê bối đó, cơ quan bắt buộc phải cho Thái nghỉ việc. Anh đưa bố mẹ về nhà trọ và xin làm thuê trong một phòng khám tư gần đó. Tuy cô Bi không phải là con của anh, nhưng không còn cách nào khác, anh đưa cả về nhà mình. Một mình anh đi làm nuôi một người nằm bất động trên giường và một người mẹ ngồi xe lăn, lại thằng cu mới hơn 1 tuổi. Ít ngày sau, bố anh không chống chọi nổi với bệnh tật, đã trút hơi thở cuối cùng. Anh gọi điện về nhà, nhưng họ hàng giận không ai muốn nhận đưa xác ông về làm ma. Họ nói rằng mang ra ngoài ủy ban xã, rồi họ hàng sẽ tập trung ngoài đó. Anh không đành lòng, đánh liều đến hỏi gia đình nhà bà Ngát. Từ đây anh mới biết Phương đã lấy chồng và hiện nay cô đang có một cuộc sống rất hạnh phúc bên người chồng giàu có và thương yêu cô hết mực. Cả nhà đang trong không khí nặng nề, bỗng Phương cất tiếng: Anh có thể đưa cô Bi về đây, vợ chồng em sẽ nhận nuôi cháu. Thái thảng thốt giật mình ngẩng lên nhìn Phương. Người con gái mà bao ngày tháng anh không coi cô là vợ, bây giờ lại mở lòng từ bi nhận nuôi một đứa trẻ không phải do mình sinh ra. Không kịp để ai nói gì, Phương lên tiếng tiếp: Anh yên tâm đi, chồng em là người rất tình cảm và có trách nhiệm. Anh ấy có tiền nhưng chưa bao giờ khinh người nghèo, và em biết anh ấy sẽ đồng ý với ý kiến của em. Bà Ngát nhăn mặt nhìn con gái lắc đầu. Bà sợ rằng Thịnh sẽ không đồng ý rồi ảnh hưởng đến hạnh phúc của con gái. Nhưng bất ngờ Thịnh lên tiếng: Vợ tôi nói đúng đấy. Nếu anh đồng ý hãy đưa bé Bi về đây. Chúng tôi đưa cháu ra ngoài công an làm thủ tục nhận con nuôi. Anh hãy tin ở vợ chồng tôi. Chúng tôi sẽ cố gắng tạo điều kiện sống tốt nhất cho cháu. Chúng tôi sẽ đảm bảo tương lai sau này cho cháu và coi cháu như con đẻ của mình. Vậy là gia đình nhỏ của họ lại thêm một thành viên mới. Một đứa con anh, một đứa con tôi và một đứa chẳng phải con của ai cả. Nhưng trong sổ hộ khẩu, họ lại là người trong một nhà. Chị cả Chíp rất người lớn, biết yêu thương và nhường nhịn các em. Cô Bi từ ngày được chăm sóc và có điều kiện hơn nên rất ngoan, lớn nhanh trông thấy.
Từ ngày có thêm con, Phương bận rộn hơn nên ít xuống lò hẳn đi. Cô tất bật lo đưa đón các con đi học, rồi lại về nhà chăm non cô Bin, với dọn dẹp nhà cửa cũng hết ngày. Thịnh bận rộn công việc quán xuyến lò gạch, nhưng vẫn không quên dành thời gian cho gia đình nhỏ. Anh nói rằng lựa ngày các con nghỉ cuối tuần sẽ đưa cả nhà đến thăm bà Lâm. Lũ trẻ mừng lắm, cứ thấy nói được đi chơi là thích rồi, nhất là bé Sâu. Nghe nói sắp được gặp bà nội thì nó mừng lắm. Tuy trước đây bà không hề dành tình yêu thương cho nó, nhưng hình như có máu có sót thì phải. Nó vẫn mong từng ngày để được gặp bà nội của mình. Nó xin bố mua cho mình một gói bánh thật to để đem biếu bà nội. Thịnh xoa đầu con gái rồi cười. Anh mừng vì trẻ con sống có tình cảm từ bé, lương thiện giống y như mẹ nó đây mà. Ở phòng khám tư không có ngày chủ nhật nên Thái vẫn đi làm. Cả nhà Phương xuống xe bước vào phòng trọ chật hẹp. Nhìn thấy bà ngồi trên chiếc xe lăn, con Sâu nhào đến ôm bà rồi nói: "Bà ơi, bà đừng ốm nhé, con thương bà lắm đấy." Từng giọt nước nơi khóe của bà Lâm từ từ lăn ra ngoài. Miệng bà mấp máy, muốn nói gì đó nhưng không thể. Bà bị chứng đột quỵ, không đi lại được và phát âm rất khó khăn. Thái đặt cân hoa quả lên bàn thờ cúng ông Lâm. Phương ngồi xuống bên cạnh nắm chặt tay bà khẽ nói: "Mẹ ăn uống thuốc men vào cho nhanh khỏe. Thỉnh thoảng con sẽ đưa cháu đến thăm bà nội." Nét mặt bà bỗng giãn ra, cái miệng méo mó như muốn cười. Bỗng dưng Phương thấy thương bà đến quặn lòng. Cả đời đi tìm thằng cháu đích tôn, cuối cùng nó lại bắt cả gia đình bà phải đổ vỏ. Cả đời cay nghiệt với con dâu, để bây giờ có hối hận thì cũng đã quá muộn rồi. Phương đã không ở bên bà để chăm sóc bà mỗi ngày. Cô có cuộc sống riêng của mình, tự do yên ấm với gia đình nhỏ của cô. Bà Lâm nhìn ba đứa nhỏ, đôi mắt rạng ngời. Bà dừng lại rất lâu nơi cô Bin. Nó lớn quá mà lại đẹp trai nữa. Dù sao thì bà cũng bế ẵm nó từ ngày mới lọt lòng. Bà cũng thấy nhớ nó vô cùng. Bà mừng vì nó đã tìm được một gia đình thật tốt, như vợ chồng Phương và Thịnh. Trước khi về, Phương đặt vào tay bà một gói tiền rồi nói: "Chúng con cho cháu về đây ạ. Mẹ cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé." Cả nhà nó bước ra ngoài, rồi bà cứ nhìn theo mãi. Phương dắt con, Thịnh bế cô Bi tới mở cửa xe bước vào trong. Anh còn ngoái lại, nhìn gian nhà trọ một lần nữa rồi mới nổ máy từ từ tiến xe ra ngoài. Họ không biết rằng ở gần đó một đôi mắt sâu thẳm đằng sau cặp kính cận đang theo dõi họ từ từ đi ra phía ngoài. Một tiếng thở dài không kìm nén được đã cất lên. "Tất cả đã quá muộn rồi. Anh chúc em thật hạnh phúc và cố gắng nuôi con cho thật tốt em nhé." Đó là Thái, không ai khác. Anh định bụng rằng lần tới đây khi vào thăm Tuyền, anh sẽ nói rằng cô Bi đang sống rất tốt bên mẹ Phương và bố Thịnh của nó. Cô cứ yên tâm ở trong này mà tĩnh dưỡng đến hết đời. Thời gian trong đó nhiều lắm, chắc là cô sẽ suy nghĩ đủ về những hành động dồ dại ngu muội của mình. Và Thái cũng vậy. Anh ngạc nhiên một nỗi. Mình học văn hóa rất giỏi, nhưng tại sao ở một nơi nào đó trong bộ não của anh, nó lại ngu đến mức độ như thế? Ngu đến nỗi không nhận ra đâu là hạnh phúc thực sự và đâu là trách nhiệm của một người đàn ông đối với bản thân mình. Không cả nhận ra là phải sống như thế nào cho đúng đạo làm con người. Bây giờ có nhận ra thì đã quá muộn mất rồi. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Mẹ chồng oan gia, tác giả Nguyễn Thơ, qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin kính chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.